Dạ Hoàng đại nhân, thầy ta chăm sóc tốt cho mẹ ta. Quán cơm mẫu tử. Lâm Phàm. Chàng trai trẻ, dì chủ quán, nghỉ một lát đi, dì biết cháu không đến đây làm thuê. Rốt cuộc cháu là ai? Dì ơi, thật ra cháu là... Đang dọn dẹp sao? Đồ mụ già, tên lưu manh. Tao đã nói với mày rồi, tiền bảo kê mà còn không nộp. Cái tiệm này, mày cũng đừng hòng mở nữa. Dạo này việc làm ăn của tiệm không tốt lắm. Cháu có thể nói với anh Bình một tiếng được không? Cho tôi thêm mấy ngày nữa được không? Dám dạy anh Bình làm việc, 3 vạn tệ, thiếu 1 xu. Cái tiệm này, đừng hòng mở nữa. Đập cho tao. 3 vạn, có phải là hơi ít không? Ít nhất cũng phải 100 vạn. 100 vạn cũng được thôi. Bán cái tiệm này đi, rồi góp thêm vào, chắc cũng gần đủ đấy nhỉ. Thằng nhóc, thấy mày hiểu chuyện như vậy, hôm nay tao sẽ tha cho mày. Ý tao là mày đưa ra 100 vạn để bồi thường tổn thất cho cái tiệm này, để giữ lại cái mạng chó của mày. Được, đủ ngông cuồng. Tao có thừa tiền, chỉ xem mày có cái mạng để lấy không thôi. Giữ nó cho tao. Cậu thanh niên, cháu mau đi đi, bọn họ không dễ chọc đâu. Dì yên tâm đi. Tôi vô địch thiên hạ. Mày to gan thật đấy. Tao đây là làm việc cho anh Bình đấy. Đó chính là Diêm Vương sống tỉnh Giang, cao cao tại thượng, quyền thế ngập trời. Tao nói cho mày biết, nếu mày dám động vào tao một cái, tao sẽ khiến mày và con đàn bà này mất mạng không có chỗ chôn. Tao ngược lại muốn xem thử, cả tỉnh Giang này ai có cái gan đó, dám để tao mất mạng không toàn thây. Tao trùm xã hội đen tỉnh Giang dưới trướng Diêm Vương sống. Anh Bình, trùm xã hội đen cũng đủ rồi. Đại ca của tao đến rồi. Vừa nãy mày không phải rất ngông cuồng sao? Mày thử động vào tao xem. Thử xem. Động rồi đấy. Mày có thể làm gì tao? Mày nói cái gì? Anh Bình, cậu ta không cố ý đâu. Anh người lớn không chấp trẻ con, tha cho cậu ta đi. Đồ già này, còn dám cầu xin cho nó nữa hả? Anh Bình, cút. Đừng đụng vào con trai tôi. Đã để ý như vậy, vậy thì hủy hoại nó đi. Thằng nhóc, đây chính là cái giá của việc đắc tội với anh Bình. Các người, Nhan Lạc dạy các người làm việc như vậy đó hả? Láo sự. Tên của Diêm Vương sống đại nhân cũng là thứ mà mày có thể gọi sao? Thằng nhóc, sống ở tầng lớp thấp hèn như mày không hiểu đâu. Diêm Vương sống nắm giữ thiên hy, quyền thế ngút trời. Cả tỉnh Giang ai nấy đều biết, ai nấy đều sợ. Đằng sau còn là cả một truyền thuyết. Có Dạ Hoàng đại nhân, vị trí cao như vậy, đâu phải là thứ mà anh muốn mạo phạm là mạo phạm được. Các người bây giờ gọi điện cho Nhan Lạc đi. Diêm Vương sống đại nhân, ngay cả tôi muốn gặp cũng phải hẹn trước cả tháng trời. Anh tính là cái thá gì mà cũng xứng chiêm ngưỡng dung nhan thật sự của người. Bảo các người gọi điện là cho các người cơ hội. Nếu để đích thân tôi gọi, đêm nay qua đi, các người bị xóa tên khỏi tỉnh Giang. Bình ca, thằng nhãi này thú vị thật. Đến tôi cũng không nhịn được nữa rồi. Nhóc con, sợ rằng tối nay bản thân mày còn khó bảo toàn rồi, còn muốn xóa tên chúng tao khỏi tỉnh Giang. Được, tao cho mày cơ hội này. Tao cho mày gọi. Tao muốn xem mày làm thế nào mà xóa tên được chúng tao khỏi tỉnh Giang. Nhan Lạc, trong vòng 10 hơi thở đến cảng bốc xếp phía Nam thành xử lý môn hộ. Quá thời gian quy định mà chưa đến, tỉnh Giang đổi chủ. Tao không có thời gian chơi trò trẻ con với mày đâu. Ngày này năm sau sẽ là ngày giỗ của mày và con đàn bà này. Nhan Lạc, Diêm Vương sống tỉnh Giang. Nhìn khắp cả tỉnh Giang này, ai dám bất kính với anh ấy? Diêm Vương sống đại nhân, sao ngài lại đến đây? Mắt của anh bị mù sao? Cút sang một bên cho tôi. Tổng giám đốc Thiên Hy Quốc tế
Diêm Vương sống Tỉnh Giang. Bái kiến công tử. Bái kiến công tử. Công tử. Nhan Lạc, đến cũng coi như kịp thời đấy. Tự mình xử lý đi, nếu còn quản không tốt đám thuộc hạ của cô. Thiên Hy quốc tế, tôi sẽ cân nhắc đổi người khác đến quản đấy. Vâng công tử. Sau đêm nay, đám người Tỉnh Giang các người xóa tên vợ con các người. Thiên Hy quốc tế sẽ chịu trách nhiệm. Đại nhân, đưa xuống. Vâng. Đại nhân. Thím ơi, tôi là chủ soái của Tiểu Phi, là tôi đã không bảo vệ tốt cho nó. Ta không trách cháu, ta chỉ muốn hỏi một câu. Con ta có dũng cảm không? Nó có làm mất mặt đại hạ không? Không có. Sự ra đi của nó có cống hiến cho hòa bình của đại hạ không? Đương nhiên. Cậu ấy dũng mãnh vượt trội. Đại hạ có được hòa bình ngày hôm nay không thể nào thiếu công của cậu ấy. Vậy thì tốt. Kể từ hôm nay phải đối xử bà ấy như mẹ của ta. Nhất định phải bảo vệ bà ấy bình an khỏe mạnh, cơm áo không lo. Vâng. Xin lỗi mọi người. Vương Tinh Mộng, tổng giám đốc Vương Thị, tôi đến muộn. Thẩm Xuân Hoa, mẹ Vương. Vợ ơi, chúc mừng em sắp ký được đơn hàng vạn tỷ với Thiên Hy quốc tế. Tinh Mộng, còn ngẩn người ra đó làm gì? Mau nói rõ ràng với tên phế vật này đi. Lâm Phàm, ký đi, chúng ta ly hôn. Tinh Mộng, tại sao? Cậu còn mặt mũi hỏi tại sao sao? Sau tối nay, Tinh Mộng chính là bà chủ vạn tỷ. Vương gia bọn tôi sẽ lên như diều gặp gió. Hạ Bạch, Hạ gia đứng vào hàng ngũ thế gia của Tỉnh Giang. Một tên chỉ biết bưng bê rửa bát trong quán ăn nhỏ như cậu. Cậu có tư cách gì làm chồng cô ấy? Anh rể Vương Tinh Vũ, Vương gia. Kẻ thức thời mới là Tuấn Kiệt. Chị tôi sắp là nữ tổng giám đốc vạn tỷ rồi. Nếu để mọi người biết chị ấy có một người chồng phế vật như anh thì còn ra thể thống gì nữa. Có những người ấy mà thân phận thấp kém, tầm nhìn hạn hẹp, đến bản thân mình có bao nhiêu cân cũng không biết. Kết hôn 3 năm, em nói em bận sự nghiệp. Tôi giặt quần áo, nấu cơm chăm sóc em. Bây giờ em phát đạt rồi, định đá tôi ra đường sao? Lâm Phàm, anh đến giờ vẫn chưa hiểu sao? 3 năm qua tôi liều mạng cố gắng đạt được vinh quang, còn anh thì sao? Sống lay lắt qua ngày, cuối cùng chẳng làm nên trò trống gì. Anh có xứng với kỳ vọng của tôi không? Trong thẻ này có 30 triệu, đủ để anh cả đời không lo ăn mặc. Nếu anh muốn, tôi còn có thể sắp xếp cho anh một chức nhàn tản trong công ty, lương tháng 20.000, để anh sống qua ngày. Bồi thường ly hôn như vậy chắc là hài lòng rồi chứ? 30 triệu, tình cảm 3 năm của chúng ta cứ như vậy bị em tính toán rõ ràng rành mạch. Chẳng lẽ em cho rằng mọi chuyện đều có thể dùng tiền để đo đếm sao? Chẳng lẽ em không tò mò tập đoàn Vương Thị của em có thể trong thời gian 3 năm ngắn ngủi từ một công ty nhỏ không ai biết đến nhảy vọt trở thành một tập đoàn lớn đáng chú ý sao? Với năng lực của em làm được sao? Ý của anh là đơn hàng vạn tỷ của chị tôi là do anh làm nên sao? Không sai, chính là tôi ở sau lưng một tay thao túng. Đủ rồi Lâm Phàm, anh đang phủ nhận nỗ lực 3 năm nay của tôi. Anh có biết tôi vì cái đơn hàng vạn tỷ này đã trải qua bao nhiêu ngày đêm? Ở giữa còn có sự dẫn dắt của Hạ thiếu. Cho dù muốn đếm kỹ công lao cũng là công lao của Hạ thiếu. Còn anh không có nửa điểm quan hệ. Là tôi sai rồi. Là tôi kỳ vọng quá cao vào anh, bảo anh luôn lấy Cố công tử là mục tiêu. Nhưng có những người chung quy chỉ là bùn dưới đáy chân, cả đời cũng không thể lên được mây xanh. Anh rể, tôi biết bây giờ anh rất mất mặt, vọng tưởng dùng lời nói dối để tìm lại sự tôn nghiêm của người đàn ông. Nhưng có ích không? Quyền lực ngôn luận trên thế giới này là do thân phận và địa vị quyết định. Anh nhẫn nhịn cơn giận này, cầm lấy 30 triệu này, sống những ngày tháng vui vẻ của anh, không tốt sao? Không cần đâu. Tiền của Vương gia các người tôi một xu cũng không thèm. Đơn ly hôn phải không?
Tôi ký. Hy vọng Vương tổng cô đừng hối hận. Hối hận? Đồ phế thải. Cậu cân nhắc bản thân mình được mấy cân mấy lạng. Tinh Mộng sắp sửa ký đơn đặt hàng vạn tỷ với Cố công tử rồi, trở thành nữ thủ phú tỉnh Giang. Còn anh chính là một vũng bùn lầy dưới đáy. Khoảng cách giữa hai người thật đúng là khác biệt một trời một vực. Đúng vậy, khoảng cách giữa tôi và các người là khác biệt một trời một vực. Chị đừng chủ quan, nói không chừng tên phế thải này muốn chó cùng rất dậu, làm hỏng chuyện tốt của chị. Lâm Phàm, tôi đã bồi thường cho anh đủ rồi. Giữa chúng ta từ đây kết thúc. Yên tâm, tôi tuyệt đối sẽ không cho các người bất kỳ cơ hội hối hận nào. Đồ quỷ nghèo khốn nạn, đúng là được đằng chân lên đằng đầu. Ném thẳng thẻ ngân hàng 30 triệu vào nồi lẩu như vậy. Tinh Mộng, chúc mừng cô nha, cuối cùng cũng thoát khỏi tên phế thải này, khôi phục thân phận tự do. Đợi tối nay ký xong đơn đặt hàng vạn tỷ này, cô sẽ là viên minh châu chân quý nhất trong cả tỉnh Giang này. Tinh Vũ, chị làm như vậy có thật sự đúng không? Chị không làm sai. Chị đã có được đơn đặt hàng vạn tỷ, lại gần Cố công tử thêm một bước. Chỉ có những nhân vật lớn như vậy mới xứng với chị. Đừng nói bậy, chị và Cố công tử chỉ là bạn tri kỷ thôi. Tinh Mộng, không thể nói như vậy được. Vị Cố công tử kia chính là đệ nhất thế gia đại hạ, người thừa kế của nhà họ Cố, là mặt trời giữa ban ngày. Nếu chúng ta trèo lên được anh ta, vậy thì thật sự là rạng rỡ ra môn rồi. Cố công tử sao? Đúng là lợi hại. Tôi và anh ấy cũng coi như có một lần gặp mặt. Nhưng theo như tình báo của tôi được biết, Cố công tử tối nay cũng ở ngay tại khách sạn Thiên Hy này. Công tử, vì sao không nói cho Vương Tinh Mộng thân phận thật của ngài? Thuộc hạ tin rằng nếu như cô ta biết ngài chính là người mà cô ta ngưỡng mộ, nhất định sẽ biết đường quay đầu. Nếu như cô ta chỉ yêu tôi vì quyền lực và tài phú của tôi, vậy tôi và một cái máy rút tiền có gì khác nhau? Công tử, Vương Tinh Mộng gọi điện thoại đến, nói muốn gặp ngài một lần. Vì sao bóng lưng của Cố công tử có chút quen mắt? Cô tìm tôi có chuyện gì? Cố công tử, tôi đến là để mời anh tham gia buổi lễ ký kết hợp đồng vạn tỷ của tập đoàn Vương Thị và Thiên Hy Quốc tế. Nhan Lạc là tổng giám đốc của Thiên Hy Quốc tế, cô ấy là người quyết định. Tôi hy vọng đến lúc đó người đứng bên cạnh không phải là Nhan tổng, mà là anh. Cố công tử, tôi đã ly hôn, khôi phục thân phận tự do. Thực ra tôi đã ngưỡng mộ anh từ lâu, luôn muốn có một cơ hội để có thể đi theo hầu hạ anh. Cô không hối hận chứ? Cố công tử yên tâm, tôi đã đền bù đủ cho chồng cũ của mình rồi. Anh ta sẽ không hối hận đâu. Tốt, rất tốt. Lễ ký kết tôi sẽ đến. Không chỉ như vậy, tôi còn mời cả Dạ Hoàng cùng đi. Dạ Hoàng, Cố công tử, anh quen Dạ Hoàng, người quen cũ rồi. Vậy thì thật là long trọng quá. Anh và Dạ Hoàng chính là hai người có địa vị cao nhất đại hạ ta, là Nhật Dạ song hoàng, không long trọng. Cơ hội cả đời chỉ có một lần này. Tôi muốn tận mắt nhìn xem khi tôi và Dạ Hoàng đồng thời xuất hiện trước mặt cô sẽ kinh ngạc đến mức nào. Cố công tử dụng tâm với tôi như vậy, chẳng lẽ anh ấy thật sự thích tôi? Đa tạ Cố công tử, mong chờ được gặp anh vào tối nay. Đến lúc đó tôi có chuyện muốn nói với anh. Tôi cũng có chuyện muốn nói với cô. Đi chuẩn bị đi. Tối nay phòng tiệc trên tầng cao nhất của khách sạn Thiên Hy sẽ mở cửa vì cô. Cố công tử, tôi còn một yêu cầu nữa. Tôi có thể vượt qua tấm rèm trâu này gặp anh được không? Có thể. Vào đi. Bây giờ cô đã gặp tôi rồi, còn có việc gì sao? Không có gì. Cảm ơn Cố công tử. Được, đi đi. Đi chuẩn bị lễ ký kết đi. Cố công tử, tôi chờ anh.
Công tử, nói cho cùng, Vương Tinh Mộng vẫn là thích ngài. Cô ta thích, chỉ là danh hiệu vạn người ngưỡng mộ thôi. Còn người dưới danh hiệu là ai, cô ta sẽ không quan tâm đâu. Chuẩn bị một chút đi, tối nay tôi phải tham gia lễ ký kết. Vâng. Con gái, thế nào rồi? Cậu Cố có bằng lòng đến không? Ngài Cố đã đồng ý. Anh ấy đồng ý giao phòng tiệc trên tầng cao nhất của khách sạn Thiên Hy cho chúng ta làm địa điểm tổ chức lễ ký kết. Hơn nữa, còn mời cả Dạ Hoàng cùng tham dự. Con gái, cậu Cố này quả nhiên là để ý con rồi. Mẹ ơi, chỉ là một phòng tiệc thôi mà, không phải như vậy đâu. Đó là phòng tiệc trên tầng cao nhất của khách sạn Thiên Hy đấy. Một đêm đã mất cả chục triệu rồi. Nếu cậu Cố không để ý đến chị thì làm sao có thể hào phóng đến như vậy chứ? Hơn nữa, cậu Cố vì chị mà còn mời cả Dạ Hoàng đến nữa. Nhật Dạ Song Hoàng cùng đến thì nhìn khắp cả tỉnh Giang này, đây là vinh dự có một không hai đấy. Tất cả đáp án sẽ được công bố trong lễ ký kết tối nay. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Các người xem kìa, Lâm Phàm. Sao cậu ta còn ở đây? Cái tên Lâm Phàm này có phải là vì không cam tâm chị muốn ly hôn với anh ta nên đến Thiên Hy quốc tế để mách lẻo không? Tôi xem cậu ta dám không? Đồ phế vật ở rể, còn dám đến mách lẻo. Xem tôi có xử lý cậu không? Mẹ ơi, người ta Thiên Hy quốc tế là tập đoàn xuyên quốc gia lớn mạnh, sao có thể nghe lời Lâm Phàm chứ? Mẹ đừng chấp nhận với anh ta. Không đáng. Vậy nhỡ đâu Lâm Phàm mà tung tin đồn nói chị có tư tình với cậu Cố nên mới có được đơn hàng vừa nhận được thì Thiên Hy quốc tế để giữ mình, mà hủy đơn hàng vạn tỷ thì chúng ta phải làm sao? Đơn hàng vạn tỷ là chuyện nhỏ, tôi tuyệt đối không thể để Lâm Phàm phá hỏng tâm trạng tốt của cậu Cố được. Lâm Phàm, những gì tôi cần nói tôi đã nói rất rõ ràng rồi, sao anh còn chưa đi? Cứ phải bám lấy tôi ra như đỉa thế. Tôi sống ở đây, tại sao phải đi? Chỉ cậu còn đòi ở khách sạn Thiên Hy. Cậu có biết ở đây bao nhiêu tiền một đêm không? Chỉ với cái loại người như cậu, có làm cả đời ở cái quán ăn nhỏ đó cũng không thuê nổi một cái nhà vệ sinh ở đây đâu. Chỉ là khách sạn Thiên Hy thôi. Tôi muốn ở bao lâu thì ở bấy lâu. Cậu là cái thá gì mà dám kiêu ngạo như vậy? 3 năm qua, nếu không phải nhờ Vương gia chúng tôi thì cậu sống còn không bằng con cún. Bây giờ còn dám kiêu ngạo đến Thiên Hy quốc tế gây sự. Cuộc hôn nhân này là do bà nội mai mối, nể mặt của bà nội. Cái thắt này tôi nhịn. Lâm Phàm, anh có ý gì? Đến nước này rồi, tôi đã cho anh đủ bậc thang rồi, sao anh còn không đi? Chẳng lẽ anh nhất định muốn tôi trở mặt thì anh mới cam tâm sao? Tôi không muốn nhắc lại lần thứ 3. Tôi sống ở đây. Tránh ra. Tinh Mộng, còn nói nhiều với cậu ta làm gì? Mau gọi điện cho Trịnh cục trưởng của cục trừng phạt, cứ nói với ông ta là có người gây sự ở khách sạn Thiên Hy, bảo ông ta phái người bắt những kẻ gây sự lại. Vương tổng. Trịnh Thiên Hùng, cục trưởng cục trừng phạt. Đây chính là cái tên gây sự kia phải không? Người đâu? Bắt hắn lại. Vương Tinh Mộng, nghĩa vợ chồng, em thật sự muốn làm đến mức tuyệt tình như vậy sao? Lâm Phàm, anh đừng trách em không cho anh cơ hội, là tự anh không biết trân trọng. Dạ tiệc hôm nay, các doanh nhân lớn của tỉnh Giang đều sẽ đến đây. Em không muốn mọi người biết anh là vết nhơ trong cuộc đời em. Anh là vết nhơ trong cuộc đời em. Đúng. Dù sau này em có thành tựu phi phàm, người ta cũng sẽ nói em, chồng cũ của Vương Tinh Mộng, là một tên khốn vong ân bội nghĩa. Anh có biết 3 năm nay em đã nỗ lực bao nhiêu mới có được ngày hôm nay không? Còn anh, không những không giúp em, còn muốn đem nỗ lực của em hủy hoại tất cả. Vương Tinh Mộng, em yên tâm đi, anh bảo đảm vết nhơ trong cuộc đời em, thằng phế vật Vương gia Lâm Phàm, sẽ hoàn toàn biến mất. Trịnh cục trưởng, không xong rồi. Có 1000 luật sư nói mình là người của Thiên Hy quốc, có 1 vạn tử sĩ nói mình là tâm phúc của Dạ Hoàng, phong tỏa cả con phố rồi. Cái gì? Nhan tổng, sao ngài lại đích thân đến đây? Công tử, thuộc hạ cứu giá chậm trễ, đáng mất mạng vạn lần. Công tử, thuộc hạ cứu giá chậm trễ, đáng mất mạng vạn lần. Cố công tử. Dạ Hoàng. Không ngờ Cố công tử khiến cho đại hạ nghe tin đã sợ mất mật, và Dạ Hoàng lại là cùng một người. Thu quân, đi nhanh.
Trời sắp tối rồi. Mấy giờ rồi? Công tử, 7 giờ 50 rồi. Còn 10 phút nữa là đến giờ. Bắt đầu nghi lễ ký kết. Không sớm không muộn. Vừa vặn. Đúng rồi công tử, có một phong thư gửi cho ngài. Lâm Phàm, đi thôi. Đến lúc kết thúc trò hề này rồi. Giám đốc Bàng, gia chủ Bàng gia. Chúc mừng Vương tổng. Vương tổng quả không hổ danh là nữ tổng giám đốc xinh đẹp nhất tỉnh Giang. Quả nhiên là khí độ bất phàm. Sau này có gì cần đến chúng tôi, ngân hàng tỉnh Giang này, ngài cứ việc lên tiếng. Tối nay, Trần Định Quốc, gia chủ Trần gia, một khi ký kết đơn hàng vạn tỷ này, e rằng ngay cả trên bảng xếp hạng tỷ phú của nước ngoài cũng sẽ có một vị trí cho Vương tổng đấy. Tập đoàn Trần thị chúng tôi, nếu có vinh hạnh được hợp tác với Vương tổng, nhất định sẽ tận tâm tận lực. Vương tổng, Tạ Hàn, chủ văn phòng luật Thiên Thịnh, văn phòng luật sư Thiên Thịnh, xin được hợp tác lâu dài với ngài. Giám đốc Bàng, chủ tịch Trần, luật sư Tạ, ba vị đều là những người đứng đầu của tỉnh Giang chúng ta. Trật tự của cả tỉnh Giang đều nằm trong tay các vị. Tôi chỉ là một kẻ mới vào đời, một con nhóc nhỏ, mong các vị sau này chỉ bảo nhiều hơn. Ngân hàng tỉnh Giang, tập đoàn Trần thị, văn phòng luật sư Thiên Thịnh, ba nhà này cộng thêm Hạ gia chính là tứ đại gia tộc của tỉnh Giang đó. Bọn họ nịnh bợ Vương Tinh Mộng như vậy, lẽ nào Vương Tinh Mộng còn lợi hại hơn cả Nhan Lạc sao? Chuyện này thì cô không biết rồi. Nghe nói Vương Tinh Mộng đó có quan hệ với ông chủ đứng sau Thiên Hy Quốc tế, Cố công tử. Sau đêm nay, cô ta sẽ leo lên đỉnh cao của tỉnh Giang, sánh ngang với tứ đại gia tộc. Đại hạ Nhật Hoàng, người thừa kế của Cố gia Tuyên Thành, Cố công tử, không cần nghe nói. Tối nay, Cố công tử sẽ đích thân đến ủng hộ Tinh Mộng của chúng ta. Vậy thì sau màn hình kia chính là Diêm Vương sống Nhan Lạc, tuân theo lời dặn của Cố công tử, đặc biệt cho người vận chuyển đến Cửu Hoàng Trung. Lưu thiếu, cái thứ Cửu Hoàng Trung gì thế? Đây chẳng phải là một món đồ chơi của trẻ con 3 tuổi sao? Nhỏ bằng bàn tay, còn đồn là không ai có thể đánh văng được. Hôm nay, tôi nhất định không tin cái tin đồn này. Chuyện gì xảy ra vậy? Tiểu nhân vô tri. Người đâu, đưa hắn đi. Tỉnh Giang càng về sau không bằng thế hệ trước, toàn sinh ra những kẻ ngu xuẩn không có mắt. Cửu Hoàng Trung của Cố công tử há lại là thứ mà phàm phu tục tử có thể đánh văng được sao? May mắn được nghe phụ thân kể rằng Cửu Hoàng Trung này chính là thần binh vô thượng, có thể đánh vang 9 tiếng. 1 tiếng vang có thể vang khắp thiên hạ, 2 tiếng vang có thể chấn động cổ kim, 3 tiếng vang. Rất nhiều năm về trước, nước địch vây thành, Cố công tử một mình ở trên biên giới. 3 tiếng vang Cửu Hoàng Trung, đất trời biến sắc, quân địch mất mạng vô số, ai nấy đều mất mật. Cố công tử một trận thành danh, ngồi vững ngôi vị Nhật Hoàng, bảo vệ đại hạ ta bình an đến nay. Hạ thiếu gia kiến thức rộng rãi, trong giới trẻ tuổi ở tỉnh Giang đã xem là đỉnh rồi. Trần tổng ngài quá khen rồi. Hôm nay Cửu Hoàng Trung hiện thế là tượng trưng cho thực lực tuyệt đối. Sợ rằng Cố công tử hôm nay là muốn tuyên bố đại sự gì đó. Còn Tinh Mộng thì sao? Cũng sắp cùng Cố công tử ký kết đơn hàng trị giá vạn tỷ rồi. Xem ra, chẳng lẽ nào hôm nay Cố công tử triệu tập chúng ta đến đây, muốn tuyên bố một việc có liên quan đến Tinh Mộng tiểu thư. Xem ra Vương gia sắp có chuyện tốt rồi. Ta và Cố công tử chỉ là bạn tri kỷ. Con gái, Cố công tử sắp đến rồi, chúng ta cùng nhau đi đón cậu ấy đi. Được, không cần phiền phức vậy đâu, tôi đến rồi. Lâm Phàm, sao cậu lại chạy ra khỏi trại cải tạo rồi? Lâm Phàm, anh không phải là vượt ngục đấy chứ? Trước đây anh vô dụng, ích kỷ, hèn nhát thì coi như xong đi. Sao bây giờ anh lại có thể làm chuyện phạm pháp chứ? Vương Tinh Mộng, tôi trong mắt cô lại tồi tệ đến vậy sao? Tôi Lâm Phàm muốn ra ngoài, đương nhiên là đường đường chính chính. Đủ rồi Lâm Phàm, tôi không quan tâm
Tôi cũng không muốn biết anh rốt cuộc là làm sao ra được, nhưng đây không phải là nơi anh nên ở. Mời anh rời đi. Rời đi. Hôm nay buổi lễ ký kết này, tôi là nhân vật chính, sao có thể rời đi được? Lâm Phàm, anh rốt cuộc có xong không vậy? Anh không hủy hoại tất cả của tôi, anh không cam tâm đúng không? Vương Tinh Mộng, cô có biết mình đang nói gì không? Đồ nhà nghèo, cậu có biết mình đang làm gì không? Các vị có mặt ở đây, Giám đốc Bàng, Chủ tịch Trần, Luật sư Tạ đều là hào môn hàng đầu của tỉnh Giang, đều là những người duy trì trật tự của tỉnh Giang, giới tinh anh xã hội. Đồ nghèo sơ nghèo xác, cậu không mời mà đến, phá hỏng nơi tụ tập của giới tinh anh chúng tôi. Cậu có biết cậu làm vậy sẽ có hậu quả gì không? Tôi cũng tò mò. Đắc tội với các vị đại nhân vật này, rốt cuộc sẽ có hậu quả gì? Đồ phế vật nhà cậu, Hạ thiếu gia bọn họ dậm chân một cái có thể khiến toàn bộ tỉnh Giang dậy sóng. Hậu quả của việc cậu đắc tội bọn họ chính là mất mạng không toàn thây. Ta cảnh cáo ngươi, cút xéo đi cho xa, đừng để cái thứ như ngươi vấy bẩn lên người bọn ta. Lâm Phàm, ta đã cho huynh đủ cơ hội rồi, huynh phải biết quý trọng. Tỉnh Giang nhỏ bé, vậy mà lại nuôi ra lũ các ngươi, không coi ai ra gì, ách ngồi đáy giếng. Các ngươi dậm chân một cái là sẽ khiến tỉnh Giang này dậy sóng, vậy ta dậm chân một cái là sẽ khiến cả đại hạ này dậy sóng. Lâm Phàm ơi Lâm Phàm, trước đây ta không phát hiện, sao ngươi lại vô liêm sỉ đến vậy? Lâm Phàm, ngươi mau đi đi, nơi này không phải là nơi mà loại người như ngươi có thể đến. Loại người như ta là loại người nào? Bọn họ, các ngươi lại là loại người nào? Thằng nhãi danh, ta thấy ngươi có phải ngốc không vậy? Chúng ta là quyền quý của tỉnh Giang, mỗi một người có mặt ở đây đều có giá trị vượt quá chục tỷ. Còn ngươi thì sao? Chẳng qua chỉ là một tên nghèo kiết xác mà thôi, là một trong 1.700 vạn người của tỉnh Giang, là phế vật kém cỏi nhất. Cái sảnh tiệc này một đêm tốn kém cả chục triệu, là số tiền mà 10 đời ngươi cũng không kiếm được đâu. Dân đen, bộ đồ may riêng trên người ta đã đáng giá 200.000 rồi. Loại quỷ nghèo lương tháng vài ngàn như ngươi, cả đời cũng không mua nổi đâu. Ngươi cũng xứng xuất hiện ở đây sao? Ngươi xem, chỗ này có chỗ cho ngươi đứng không? Đồ nghèo kiết xác, cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Đúng, cút ra ngoài. Cút ra ngoài, ngươi không xứng ở lại đây. Vậy xin hỏi, ngươi như thế nào mới được ở đây? Buổi tiệc hôm nay, các bậc quyền quý của tỉnh Giang, các ông trùm thương mại, các hào môn đỉnh cấp tụ tập ở đây. Nhìn khắp cả hội trường, chỉ thiếu Diêm Vương Sống là chưa đến. Xin hỏi, ngươi là Diêm Vương Sống sao? Ta quả thật không phải Diêm Vương Sống, nhưng ta là người trên cả Diêm Vương Sống. Cuồng vọng. Diêm Vương Sống là người tôn quý nhất tỉnh Giang, hành sự tàn nhẫn. Ngươi, một thằng ở rể của Vương gia, lại dám sỉ nhục Diêm Vương Sống. Lâm Phàm, huynh làm đủ chưa? Ngươi có thể đứng trên Diêm Vương Sống, chỉ có Cố công tử mà thôi. Một câu nói của ngươi đắc tội cùng lúc hai người rồi. Chẳng lẽ ngươi muốn nói ngươi chính là Cố công tử đó chứ? Không sai, ta chính là Cố công tử. Lâm Phàm, anh to gan, vì một người đàn ông khác cô muốn đánh tôi. Anh buông tôi ra. Cái tát này là để cho anh biết khoảng cách giữa anh và ngày ấy. Cố công tử cao cao tại thượng, không phải là người như anh có thể mạo phạm. Cũng phải, tôi chỉ là một người nội trợ bình thường thôi. Sao có thể so sánh với Cố công tử? Người đứng dưới một người trên vạn người. Cố công tử kia chứ, sao có thể so sánh với tri kỷ trong lòng Vương tổng như Cố công tử được? Anh, hôm nay mọi người ở tỉnh Giang tề tựu tại đây, chẳng qua cũng chỉ muốn thể hiện trước mặt Cố công tử, để cầu mong được hưởng ké vinh quang. Gà chó cũng được lên trời. Đáng tiếc, bộ mặt xấu xí của các người căn bản không xứng. Cố công tử theo đuổi quốc thái dân an, thái bình thịnh trị, chứ không phải ban phúc cho lũ sù nịnh ỷ mạnh bắt nạt yếu như lũ sâu bỏ các người. Đồ bỏ đi như cậu, thật sự coi mình là Cố công tử rồi sao, mà dám tự ý suy đoán tâm tư của Cố công tử ở đây? Đợi lát nữa Cố công tử đến, tôi nhất định sẽ bẩm báo lại hết, rồi lấy đầu cậu. Người bạn cũ, hôm nay người lại xuất hiện rồi.
thật là vô tri. Chẳng lẽ cậu muốn đánh vang Cửu Hoàng Trung sao? Kẻ kiêu ngạo trước kia giống như cậu, giờ đã hóa thành một vũng máu rồi đấy. Lâm Phàm, cái mạng của cậu không đáng giá đâu. Cậu muốn mất mạng thì cũng được thôi. Thấy vũng máu kia không? Đến chỗ đó, nếu thấy máu, cậu nhớ cho kỹ, trước tiên phải quỳ xuống, rồi liếm cho sạch. Anh ta thật sự muốn chạm vào Cửu Hoàng Trung sao? Đồ con nít danh vô tri, mất mạng đến nơi rồi. Lâm Phàm, anh điên rồi sao? Anh có biết đắc tội Cố công tử sẽ có kết cục gì không? Đến lúc đó mất mạng không chỉ có một mình anh. Nói cho cùng, cô vẫn sợ tôi liên lụy đến Vương gia thôi. Vớ vẩn, Vương gia tôi vất vả lắm mới có được ngày hôm nay, dựa vào cái gì mà phải bị thứ phế vật như cậu liên lụy? Cậu đúng là sao chổi, đồ xui xẻo. Gặp phải cậu đúng là Vương gia tôi xui xẻo 8 đời. Được, Vương tổng tốt của tôi, hôm nay tôi sẽ cho cô thấy tôi và Cố công tử mà cô luôn tơ tưởng có gì khác biệt. Tôi có xứng đứng ở đây hay không? Cái chuyện này sao có thể? Anh ta chạm vào Cửu Hoàng Trung mà không sao, cậu ta vậy mà không mất mạng, còn đánh thức Cửu Hoàng Trung. Không hổ là thần binh, quả nhiên là tạo hóa của trời đất, thu hết vẻ đẹp của Cửu Thiên. Chắc hẳn là Cửu Hoàng Trung đã ngủ say nhiều ngày, tự nguyện thức tỉnh, để cho tên phế vật này tình cờ có được mà thôi. Tên phế vật này thật là may mắn. Đừng tưởng lúc cậu chạm vào Cửu Hoàng Trung tự nguyện thức tỉnh thì cậu chính là Cố công tử. Cố công tử chính là người có thể tấu vang Cửu Hoàng Trung. Sao cậu biết? Tôi gõ không kêu được Cửu Hoàng Trung này. Cậu có biết Cửu Hoàng Trung này vang lên có nghĩa là gì không? Tạm thời không nói đến Cửu Hoàng Trung uy lực vô cùng, kinh thiên động địa. Hành động này của cậu chính là dám nghi ngờ tôn nghiêm của Cố công tử. Cửu Hoàng Trung chính là thần binh độc quyền của Cố công tử. Cậu là một phàm thai, sao có thể gõ vang thần binh? Vậy hôm nay tôi liền gõ vang Cửu Hoàng Trung này. Lâm Phàm, đủ rồi. Anh hết lần này đến lần khác nói dối, chẳng lẽ nhất định phải đợi đến cuối cùng không thể nói dối được nữa anh mới dám thừa nhận sự vô dụng của mình sao? Tôi nói gì cô một chữ cũng không tin, còn Cố công tử nói gì cô tin không một nghi ngờ. Chẳng lẽ khoảng cách giữa tôi và anh ta lớn đến vậy sao? Lâm Phàm, tôi đã nói rồi, tôi ly hôn với anh không phải vì Cố công tử, là vì anh đã không theo kịp bước chân của tôi nữa rồi. Tại sao anh cứ không hiểu vậy? Vương Tinh Mộng, người không hiểu là cô. Tinh Mộng, còn cản anh ta làm gì? Loại đàn ông này chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Lâm Phàm, tôi đối với anh đã có nghĩa khí lắm rồi. Nếu anh còn ngoan cố không nghe, tôi sẽ không ra tay giúp đỡ nữa đâu. Tôi không cần cô giúp, bởi vì tôi tự mình đã có uy thế ngút trời. Thật là vô tri cuồng vọng. Cửu Hoàng Trung vang, phương viên 10 dặm không có người sống. Đây chính là uy thế ngập trời của Cửu Hoàng Trung. Cậu cái thứ phế vật này không phải là thật sự coi mình thành Cố công tử rồi chứ? Cái gì? Đây là tiếng vang đầu của Cửu Hoàng Trung. Cửu Hoàng Trung lại vang lên rồi. Bây giờ tôi xứng chưa? Xong rồi, Cửu Hoàng Trung 30 năm chưa vang, đêm nay lại vang lên rồi. Mẹ, chúng ta sẽ không phải đều phải mất mạng chứ? Cửu Hoàng Trung thật sự vang lên rồi. Lâm Phàm, cái tên phế vật này vậy mà thật sự gõ vang Cửu Hoàng Trung. Nhưng vậy thì sao? Ngân hàng tỉnh Giang tôi nguyện phụng ngài Lâm làm thượng khách. Tôi, chủ tịch tập đoàn Trần Thị, nguyện nhường lại 30% cổ phần cho người anh em Lâm Phàm, kết giao tình bạn sâu sắc. Tôi, văn phòng luật sư Thiên Thịnh, nguyện vì ngài Lâm lên núi xuống biển, ba đại gia tộc minh tranh ám đấu nhiều năm, vậy mà đều quy phục một người. Chuyện này quả thực chưa từng có. Tôi lại tự tay đem con rể quý như vàng thế này đẩy ra khỏi cửa. Tôi thật là hồ đồ hết sức. Buồn cười, thật là nực cười mà. Hạ thiếu, anh cười cái gì? Cười các người ngu xuẩn vô tri, bị cái tên phế vật này lừa rồi. Cửu Hoàng Trung chính là thần binh vô thượng. Thần binh vừa vang, uy lực vô cùng. Nhưng thần binh vừa vang này, sao tôi lại bình an vô sự vậy? Cái Cửu Hoàng Trung này nhất định là giả. Lâm Phàm, anh thật to gan.
lại dám làm giả thần binh của Cố công tử để lừa bịp chúng tôi. Có lý đấy. Anh nói rõ xem nào. Vừa nãy chắc chắn là anh thừa lúc trong sảnh tiệc không có ai, lén lút vào, bày ra cái Cửu Hoàng Trung giả này, muốn lợi dụng lời đồn Cửu Hoàng Trung của Cố công tử để lừa bịp chúng tôi. Ra là thế sao? Hạ thiếu, cậu nhìn thấu được gian kế của thằng nhãi này sao? Cái gì? Ý của các người là cái tên Lâm Phàm này đang diễn kịch? Lâm Phàm, lời Hạ thiếu nói là thật sao? Trí tưởng tượng của các người thật phong phú. Đồ nghèo mặt dẹp còn giả bộ. Việc đã đến nước này, quỷ kế của anh đã không còn chỗ ẩn thân nữa rồi. Anh giả mạo Cố công tử, lừa gạt thượng tầng tỉnh Giang chúng tôi. Anh có biết là tội gì không? Tử tội, nhãi danh. Anh dám giỡn mặt chúng tôi, anh đây là tự tìm đường mất mạng. Gan to bằng trời, ngông cuồng đến cực độ. Hôm nay không ai có thể bảo vệ được cái mạng của anh đâu. Đây chính là thằng con rể ở rể Vương ra sao? Thật khiến chúng tôi mở mang tầm mắt. Lâm Phàm, người người đều có thể chu diệt. Một câu thôi, Vương gia các người có bảo vệ không? Không bảo vệ, tuyệt đối không bảo vệ. Vương gia chúng tôi và tên phế vật này đã không còn quan hệ gì nữa. Tôi là con rể tương lai của Vương gia, chuyện của Vương gia tôi làm chủ. Vương gia và Lâm Phàm từ đây đoạn tuyệt. Hạ gia tôi và Vương gia sẽ dẫn mọi người tru sát Lâm Phàm để răn đe những kẻ khác. Bàng gia tôi, Trần gia, Tạ gia ủng hộ tru sát Lâm Phàm. Lấy mạng không tha, lấy mạng không tha, lấy mạng không tha. Tôi biết các người đêm nay muốn lấy việc chèn ép tôi làm vinh dự, nhưng tôi nói cho các người biết, các người còn chưa đủ tư cách. Ba tiếng. Vương Tinh Mộng, cảm ơn sự tuyệt tình của cô. Tôi cuối cùng có thể không chút lưu tình. Lâm Phàm, anh muốn làm gì? Vả vào mặt các người đấy. Cậu điên rồi sao? Đó là chỗ ngồi của Cố công tử, mau xuống ngay. Lâm Phàm, anh sẽ không phải là cảm thấy anh gõ 3 tiếng Cửu Hoàng Trung là có thể sánh vai với Cố công tử rồi chứ? Tôi nói cho anh biết, bất kể anh gõ mấy tiếng, cái chuông của anh đều là giả. Tôi không ngang hàng với Cố công tử, bởi vì tôi chính là Cố công tử. Lâm Phàm, việc đã đến nước này, anh còn muốn nói lời ngông cuồng sao? Chư vị, Lâm Phàm dù sao cũng là chồng cũ của tôi, mong chư vị cho anh ta một cơ hội cuối cùng. Tinh Mộng, cô thật quá tốt bụng. Lên đi, 3 người. Nói sao đây? Loại phế vật này kiêu căng ngạo mạn, tội mất mạng có thể miễn, nhưng tội sống khó tha. Mang lên. Ngươi lại muốn giở trò gì đây? Khi ngươi còn cười được thì cứ cười thoải mái đi, thấy chưa? Đây là quy tắc của giới giang hồ tỉnh Giang. Ngươi muốn giữ lại cái mạng nhỏ của mình cũng được thôi. Lan xuống đây, dập đầu xin lỗi từng người có mặt ở đây. Mỗi một cái đầu ngươi dập xuống sẽ giữ lại cho ngươi 2 miếng thịt trên người. Nếu đầu đã dập nát mà vẫn chưa dập xong thì số thịt còn lại từng nhát một cắt hết. Đây chính là lăng trì ngàn đao trong truyền thuyết. Tiểu tử ngươi cũng coi như số tốt đấy. Hình phạt đã bị chôn vùi nhiều năm như vậy lại dùng trên người ngươi. Lâm Phàm, lan xuống đây. Hôm nay ta phải xem ngươi có bao nhiêu cân lượng. Lên cân. Ngươi cút xuống cho ta, mau cút xuống. Xin lỗi, muốn ta lan xuống? Các ngươi còn không xứng, bởi vì cân lượng của ta các ngươi không thể nào ước lượng được. Láo xược, người đâu? Lôi hắn xuống cho ta. Lăng trì ngàn đao. Dừng tay. Thiển Cận, ách ngồi đáy giếng lại cuồng vọng vô biên, ngang ngược càn rỡ, vọng tưởng phạm thượng, gan lớn bằng trời. Các người có biết hắn là ai không? Còn không mau tránh ra. Chủ nhân, chờ đã. Vị tiểu thư này, cô muốn bảo vệ hắn sao? Đây không phải là vấn đề anh nên quan tâm. Việc anh nên làm nhất bây giờ là lập tức xin lỗi vì phụ thân anh, vì Hạ gia, cầu xin một con đường sống. Nếu tôi không hiểu lầm, là nếu tôi không xin lỗi hắn thì hắn có thể diệt Hạ gia tôi sao?
Không sai. Giỏi lắm. Chưa kể đến việc hạ gia tôi tối nay sẽ trực diện Cố công tử. Một bước lên trời thì chỉ với cơ nghiệp hạ gia tôi hưng thịnh trăm năm ở Tỉnh Giang, chưa từng ngã xuống. Hắn dựa vào cái gì mà diệt hạ gia tôi? Chỉ dựa vào cái miệng. Không biết điều này của hắn sao? Cô dám đánh tôi? Chẳng phải chỉ là một con kiến cỏ thôi sao? Đánh thì đánh. Tốt. Tốt. Các người thật đáng mất mạng. Đã nói hạ gia tôi quyền lực ngập trời rồi, các người còn dám chèn ép tôi? Không muốn sống nữa sao? Tôi, Diêm Vương sống nhàn lạc, chèn ép hạ gia các người còn chưa đủ sao? Cái, Nhan tổng, vừa rồi tôi chỉ lỡ lời. Thật ra thì khẩu khí của anh lớn thật đấy. Nhan tổng đánh hay lắm. Nhan tổng đánh đúng lắm. Đúng là khẩu khí của tôi hơi lớn, đáng đánh. Lẽ nào Lâm Phàm vừa rồi thật sự không diễn kịch? Anh ta thật sự quen biết Nhan tổng? Không thể nào. Nếu Lâm Phàm quen biết Nhan tổng, sao anh ta có thể là một kẻ vô dụng được? Nhan tổng, có phải cô nhận nhầm người rồi không? Anh ta Lâm Phàm chỉ là một kẻ ngoài việc làm việc nhà và ăn bám thì chẳng biết làm gì cả, là phế vật. Gan to bằng trời. Hạ Đông Hải sao lại sinh ra một người như cậu chứ? Hạ Đông Hải, ta lệnh cho ông trong vòng 5 phút đến ngay sảnh tiệc trên tầng cao nhất của Thiên Hy. Nếu không, hạ gia diệt vong. Nhan tổng, tôi cũng không biết mà. Tôi nào biết anh ta. Tinh Mộc, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Con không có biết. Lâm tiên sinh, xin ngài yên tâm, những người này mạo phạm đến ngài, tôi nhất định sẽ cho ngài một lời giải thích. Tự cô liệu mà làm đi. Tiếp tục đánh. Lâm tiên sinh, xin lỗi ngài, là do ba người chúng tôi mắt mù, mạo phạm đến ngài. Xin đừng để Nhan tổng đánh nữa thì ba người chúng tôi mất mạng mất. Các người cũng xứng cầu xin Lâm tiên sinh sao? Đừng vội. Vâng. Vừa rồi không phải các người rất ngông cuồng sao? Nói muốn chu diệt tôi, muốn lăng trì tôi sao? Đều là hiểu lầm cả. Hiểu lầm thôi Lâm tiên sinh. Nếu như tôi biết Nhan tổng kính trọng ngài như vậy thì tôi sẽ không làm ra chuyện như vậy. Lâm tiên sinh, xin giơ cao đánh khẽ, xin hãy cho chúng tôi thêm một cơ hội nữa đi. Cho các người cơ hội, đương nhiên là có thể. Đa tạ Lâm tiên sinh. Đa tạ Lâm tiên sinh. Ba vị, mời lên cân. Sao? Ba vị quên những lời vừa nói rồi sao? Lên cân, đo cân nặng, sau đó dập đầu. Mỗi lần dập một cái đầu thì có thể giữ lại 1-2 lạng thịt trên người. Lên cân đi. Giúp họ lên cân. Lâm Phàm, Nhan Lạc, các người đừng có quá đáng. Hai vị, quá đáng rồi đấy. Chó cùng đường còn nhảy tường. Huống chi ba người chúng tôi, cộng thêm hạ gia, lại là tứ đại gia tộc của Tỉnh Giang. Đúng vậy, tứ đại thế gia của Tỉnh Giang liên hợp lại, chưa chắc đã không thể cùng Thiên Hy quốc tế chia đôi thiên hạ. Tôi phải làm sao đây? Đúng, đi hỏi bố tôi xem sao, chắc chắn ông ấy có chủ kiến. Nhan Lạc, Tỉnh Giang, cô quản lý như thế đấy sao? Nhan Lạc biết tội. Ba người các người to gan lớn mật. Công tử, tôi xin được sử dụng tài nguyên của ngài ngăn chặn công ty của ba người này. Dùng đi, nhưng ta chỉ cho cô 3 phút. 3 phút. 4 đại gia tộc bọn ta nội tình rất sâu, Thiên Hy quốc tế của các người rất giỏi, nhưng muốn trong vòng 3 phút khiến 4 đại gia tộc bọn ta phá sản. Trừ phi Cố gia ở kinh thành ra tay, nếu không tuyệt đối không thể. Chủ tịch Trần cam tâm làm chim đầu đàn, vậy thì cho ông được như ý nguyện. Có tiên sinh ủng hộ, 3 phút là quá đủ. Truyền lệnh xuống, trong vòng 3 phút phải khiến Trần thị phá sản. Tuyệt đối không thể. Tạ gia ta ủng hộ Trần gia, Bằng gia ta ủng hộ Trần gia, như các ngươi mong muốn. Nhan Lạc, mang đồng hồ đến đây. Mang đồng hồ đến. Vâng. Trần gia diệt vong. Đếm ngược 3 phút. Bắt đầu. Phế vật, khẩu khí anh lớn thật đấy. Ở cái Tỉnh Giang này, phán đoán sinh tử của ba nhà Trần Bàng Tạ chỉ có chủ nhân của dạ tiệc hôm nay, Cố công tử. Anh tính là cái thá gì? Thằng nhãi danh, cậu khoác lác thì cũng thôi đi. Vị trí này chính là vị trí đầu của sảnh tiệc, đại diện cho quyền lực cao nhất Tỉnh Giang. Ngoài Cố công tử ra thì không ai có tư cách ngồi. Cút xuống cho tôi.
Tôi đã nói tôi chính là Cố công tử. Sao các người lại không tin chứ? Láo sự. Anh hết lần này đến lần khác mạo phạm thiên uy của Cố công tử, còn mang một cái Cửu Hoàng Trung giả đến, trộn lẫn thật giả. Anh coi các tập đoàn lớn ở tỉnh Giang đây đều là lũ phế vật chưa trải việc đời sao? Chỉ với các người sao? Nhìn khắp lượt, các người đều như lũ kiến cỏ. Có thể sánh bằng tôi sao? Cậu điên rồi. Cậu đây là tự tìm đường mất mạng. Dù có Diêm La sống chống lưng cho cậu thì sao chứ? Cậu đắc tội chính là Cố công tử đấy, chính là trời của tỉnh Giang chúng ta đấy. Cái thứ phế vật nhà anh còn muốn diễn đến bao giờ? Mau cút xuống cho tôi. Còn ngây ra đó làm gì? Các đại thế gia tỉnh Giang đều đang nhìn cả đấy. Chẳng lẽ cậu muốn tạo phản sao? Cút xuống. Lâm Phàm, anh đừng cố chấp nữa có được không? Tôi xin anh đấy. Tôi sao phải cút xuống? Nếu các người nói tôi là giả, nói cái chuông này là giả, vậy thì các người phải nhìn cho kỹ. Tiếng vang Hoàng Trung Cửu. Xin hỏi chư vị, 9 tiếng chuông kêu đã đủ đàn áp khí thế hội trường chưa? Mang rượu đến đây. Cửu Hoàng Trung có thể phù bụi rồi lại vang. Chiến trường năm xưa, người cũ nay đã ra đi không trở lại. Thương thay, đau đớn thay. The film was translated and narrated by M Media. Kính dâng hàng triệu anh hùng liệt sĩ đại hạ lên đường bình an. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Chẳng lẽ cái này Cửu Hoàng Trung là thật sao? Các người nghĩ nhiều rồi. Chỉ là mấy trò giang hồ vặt vãnh mà thôi. Nếu muốn kiểm chứng thật giả ấy cũng rất đơn giản. Chẳng phải vừa nãy hắn đã nói rồi sao? Trong vòng 3 phút diệt 3 nhà Trần, Bàng và Tạ của chúng ta. Anh Lâm, Nhan tổng, 1 phút đã trôi qua rồi. Trần gia chúng tôi vẫn chưa phá sản đâu nhé. Thấy chưa, tôi đã bảo mà. Chỉ là khoác lác mà thôi. Tập đoàn Trần Thị đang trên đà phát triển, sao có thể phá sản được chứ? Hai vị dù thân phận cao quý cũng nên biết chừng mực. Nói cái gì? Trong vòng 3 phút khiến tập đoàn Trần Thị phá sản? Các người nên biết rằng đã phạm tội đe dọa, uy hiếp. Tôi sẽ kiện các người đấy. Kiện bọn họ làm ầm ĩ lên như vậy, hóa ra Diêm Vương sống này cũng chẳng ra gì. Lâm Phàm, tên phế vật này quả nhiên chỉ biết khoác lác. Chư vị, vừa nãy tôi đã nói gì nhỉ? Một thần binh, 9 tiếng vang, trời long đất lở. Năm xưa Cố công tử ở biên giới, 3 tiếng Cửu Hoàng Trung, quân địch mất mạng vô số. Nhưng Cửu Hoàng Trung của anh vang hết hồi này đến hồi khác. Có chuyện gì xảy ra đâu? Đồ nhà quê mưu hèn kế bẩn, đồ vô dụng. Đến loại chuyện dối trời hại người này cũng dám bịa ra. Mau cút xuống đây. Dập đầu xin lỗi các nhà ở tỉnh Giang đi. Muốn hắn dập đầu? Các người còn chưa đủ tư cách. Lâm Phàm, cả đời này của anh chỉ có thể trốn sau lưng phụ nữ thôi sao? Tối nay mỗi một người trong sảnh tiệc này đều là cái độ cao mà cả đời này anh không thể chạm tới. Anh sinh ra vốn chỉ có thể ngước nhìn bóng lưng của bọn họ, sao anh cứ không chịu cúi đầu vậy? Xin lỗi, lúc sinh ra tôi đã không biết cúi đầu là gì, bởi vì tôi là người các người không thể với tới. Không xong rồi. Ngày vừa nãy hơn 10 quốc gia xung quanh đại hạ trong chốc lát đã bị tiêu diệt. Tại sao lại như vậy? Chẳng lẽ là Cửu Hoàng Trung? Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ Cửu Hoàng Trung này là thật sao? Vậy chẳng phải là tình hình quốc tế biến động, các nước nhỏ xung quanh bị tiêu diệt, chẳng phải là chuyện bình thường sao? Các người có gì mà phải kinh ngạc như vậy? Nhưng mà Hạ thiếu không có nhưng nhị gì hết. Chẳng lẽ bà còn tin tên phế vật này là Cố công tử thật sao? Chị ơi, chị đã từng chứng kiến dung mạo thật sự của Cố công tử phải không? Cố công tử thật sự là Lâm Phàm sao? Cố công tử anh tuấn phi phàm, sao có thể liên quan đến Lâm Phàm được chứ? Không phải. Anh xem đi, tôi đã nói gì rồi? Cái thứ phế thải này chẳng qua chỉ là một tên hề dạy tiền thích gây sự chú ý. Trên sân khấu dạ tiệc này hắn dám ăn nói ngông cuồng, chẳng qua là vì ghen ăn tức ở khi thấy Tinh Mộng ký được đơn hàng vạn tỷ, muốn phá hỏng buổi dạ tiệc này thôi. Lâm Phàm, đừng giả bộ nữa. Anh nghĩ chúng tôi, những người thuộc giới thượng lưu, không nhìn ra được cái loại tâm địa hèn hạ bỉ ổi của anh sao? Lâm Phàm, thì ra đây là lý do khiến anh hết lần này đến lần khác làm càn. Tôi thật không ngờ
Thì ra anh lại là loại người này. Mọi người bình tĩnh đã. Có kết quả như thế này cũng là điều dễ đoán thôi, thật không dám giấu gì. Tôi và cô Tinh Mộng cùng với cố công tử nhà họ Cố ở Kinh Thành đều có quen biết. Chuyện này cố công tử anh ta tuyệt đối không hề hay biết. Nhan tổng, cô lại đem danh nghĩa của cố công tử ra để nâng đỡ cho Lâm Phàm. Cô không sợ cố công tử biết chuyện sẽ nổi trận lôi đình sao? Công tử vô cùng tỏ tường. Được, tôi đã cho cô cơ hội rồi. Tôi sẽ gọi điện thoại hỏi thử cố công tử xem rốt cuộc anh ta có biết chuyện này hay không. The film was translated and narrated by M Media. Sao có thể như vậy được? Tiếng chuông điện thoại là từ điện thoại của Lâm Phàm phát ra. Không thể nào. Lâm Phàm, chẳng lẽ là... Alo, có phải cố công tử không? Xin chào. Công tử hiện đang bế quan, không rảnh để ý đến bất cứ chuyện gì. Xin ngài hãy liên lạc lại vào lúc khác. Công tử, lão nô đã làm theo chỉ thị của ngài, cúp điện thoại của phu nhân rồi. Còn gì khác cần dặn nữa không? Không có gì nữa. Ngươi làm tốt lắm. Ta thật ngốc. Ta vậy mà đã có một khoảnh khắc thật sự cho rằng Lâm Phàm chính là cố công tử. Nghe thấy chưa? Cố công tử đang bế quan. Anh ta tuyệt đối không biết những việc mà hai người đang làm đâu. Nhan tổng, cô chính là đã nhân thời điểm này mới dám vì Lâm Phàm làm sằng làm bậy đúng không? Vương tổng, đến giờ phút này rồi mà vẫn chưa hiểu rõ tình hình. Nhan tổng, cô đừng diễn nữa. Vở kịch này chúng tôi đều nhìn ra cả rồi. Cậu lại nhìn ra rồi sao? Nhìn ra cái gì? Nói rõ xem nào. Nói tuệt ra, không phải là Nhan tổng đã bị cái tên phế vật này mê hoặc hay sao? Nhan tổng, cả đời anh dũng của cô có phải sắp bị hủy hoại bởi cái tên phế vật này rồi không? Vậy nên mọi người đều cho rằng tôi đang ăn bám Nhan Lạc sao? Không thì sao? Chẳng phải cậu giỏi nhất là ăn bám sao? Đầu tiên là Tinh Mộng, bây giờ lại quấn lấy Nhan tổng. Cậu thật là có tiền đồ đấy. Vô ăn bám. Lâm Phàm, tôi thật không ngờ anh lại vô dụng đến thế. Vậy mà lại ảo tưởng cả đời có thể trốn sau lưng phụ nữ. Đâu biết rằng người phụ nữ này, cô ta chỉ xem anh là đồ chơi thôi. Chơi chán rồi thì cô ta sẽ đá anh đi không thương tiếc. Vương Tinh Mộng, cô đúng là có mắt như mù. Nhan tổng, tôi xin trả lại nguyên văn câu nói. Người đàn ông này đã không theo kịp bước chân của tôi. Tôi không cần nữa. Cô thích thì cứ tự nhiên mà lấy. Vương Tinh Mộng, cô thật sự nghĩ rằng Nhan Lạc... Vậy nên các người cho rằng tôi nói trong vòng 3 phút có thể khiến Trần Thị phá sản là nổ tung bốc phét rồi, lòi đuôi ra rồi. Nếu không thì sao? Đừng vội, luật sư thi hành thanh lý vẫn còn đang trên đường. Chúng ta cứ để viên đạn bay thêm một lát nữa. Luật sư, anh ta có ý gì? Mọi người đừng hoảng, có tôi ở đây rồi. Phải rồi, Tạ Hàm chính là người đứng đầu giới luật sư tỉnh Giang. Thưa tiên sinh Lâm, tôi thấy anh đúng là đụng phải đá rồi. Nhìn khắp tỉnh Giang này, người có thể thanh lý phá sản cho Trần Thị chỉ có văn phòng luật sư Thiên Thịnh chúng tôi. Vừa nãy anh nói có luật sư muốn đến, thật nực cười. Tôi đây là ông chủ, sao lại không biết chứ? Tạ Đình, gia chủ Tạ gia, thằng nghịch tử này còn không mau im miệng cho ta. Trời ơi, đó là cha của Tạ Hàm, người đứng đầu văn phòng luật sư Thiên Thịnh, Tạ Đình. Ông ấy trước đây là luật sư số 1 của đại hạ đó, nhưng chẳng phải đã về hưu 10 mấy năm rồi sao? Cha người, sao người lại đến đây? Nếu ta còn không đến, Tạ gia sợ là sẽ bị thằng nghịch tử nhà con hủy hoại mất. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Anh Tạ, chuyện gì thế này? Tiểu Trần, núi cao. Còn có núi cao hơn. Lần này cậu quá lỗ mãng rồi. Anh Tạ, tôi không hiểu gì cả. Chủ tịch Trần, chúng tôi là luật sư được ủy thác của bên chủ nợ, đặc biệt đến để thanh toán phá sản cho anh. Thanh toán phá sản để trả nợ. Các người không được mang đi bất cứ đồ vật quý giá nào. Làm đi.
đừng bỏ sót thứ gì trên người chủ tịch Trần đấy. Bộ đồ đặt may cao cấp trị giá 200.000 kia, không nghe thấy lời của tiên sinh Lâm sao? Còn không mau lên đi. Không ngờ tôi giàu có cả một đời, bây giờ nghèo đến mức chỉ còn lại một cái quần lót. Thưa tiên sinh Lâm, thuộc hạ đã làm xong mọi việc. Anh có thể đi rồi. Xem như anh có công. Mạng của con trai anh tôi giữ lại. Nếu sau này Tạ gia còn xuất hiện kẻ cậy thế bắt nạt người, loại tạp chủng phẩm hạnh không đoan chính, lấy mạng không tha. Đa tạ tiên sinh Lâm không lấy mạng. Đưa thằng nghịch tử này đi cho ta. Tiếp theo đến lượt hai người. Các người đấy. Vừa gửi tin nhắn cho bố tôi rồi, sao ông ấy vẫn chưa trả lời tôi? Thưa tiên sinh Lâm, tôi biết sai rồi. Ngài muốn trừng phạt thế nào thì cứ phạt cái thằng họ Hạ này đi. Vừa nãy là cái thằng Hạ Bạch này, hắn ăn nói ngông cuồng, rất là sắc sược, tội không thể tha thứ. Lão già họ Bằng kia yêu ông là gì? Rõ ràng là ông nóng nảy trước, rồi kéo tôi xuống nước, bây giờ lại đổ tội lên đầu tôi. Thưa ngài Lâm, tôi bị oan. Đều là bọn họ ép tôi. Ngài muốn phạt thì phạt bọn họ trước đi. Thưa ngài Lâm, tiểu nhân mắt mù, nghe lời một phía, đều bị đám gian nhân này mê hoặc. Tiểu nhân bây giờ đã biết quay đầu rồi. Xin ngài giơ cao đánh khẽ, cho tôi một cơ hội, tôi bằng lòng lên cân, dập đầu. Không, thưa ngài Lâm, ngài đừng để hắn lừa. Tôi mới là thật lòng hối cải. Ngài đừng tin hắn, tôi lên cân, tôi dập đầu. Thật thú vị. Vừa nãy còn đùn đẩy nhau, không chịu lên cân, bây giờ lại tranh nhau đòi lên. Nhưng cân chỉ có một cái. Các người như vậy làm tôi rất khó xử. Tiểu Hạ, tôi là bậc trưởng bối, cậu không biết tôn trọng người già sao? Họ Bằng kia, tôi là người bề dưới, ông không biết thương trẻ con sao? Thật là vô lý. Út. Tinh Mộc, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lâm Phàm, anh không thấy mình quá đáng sao? Tôi quá đáng. Hôm nay anh thật là nổi bật, nhưng anh nhìn xem anh đã ép những người này thành ra cái dạng gì rồi. Nên tha thứ thì hãy tha thứ. Anh nhất định phải làm mọi chuyện tuyệt tình như vậy sao? Vừa nãy bọn họ ép tôi lên cân rồi giật đầu đó. Sao cô không nói quá đáng? Bọn họ lớn tiếng muốn đem tôi băm thành trăm mảnh khi đó. Sao cô không nói nên tha thứ thì hãy tha thứ? Trong mắt cô, tôi Lâm Phàm làm nhục người khác là quá đáng. Chịu nhục là bổn phận đúng không? Bọn họ sai trước, nhưng anh cũng đã dạy dỗ bọn họ rồi. Tôi là vì anh suy nghĩ. Anh đã nghĩ chưa? Nếu như chuyện này truyền đến tai Cố công tử, anh sẽ xử lý như thế nào? Tôi không biết Nhan Lạc dùng thủ đoạn gì, nhưng có thể trong vòng 3 phút khiến tập đoàn Trần Thị phá sản, rõ ràng là đã động đến thế lực của Cố công tử. Lâm Phàm, biết điều thì dừng lại đi. Cố công tử, tôi còn sợ hắn không biết đấy chứ. Lâm Phàm, anh thật sự muốn như vậy sao? Nhỡ đâu sau này chuyện vỡ lở, anh cho rằng người phụ nữ này sẽ bảo vệ anh sao? Tôi ngược lại muốn biết, ở đại hạ này còn ai có thể khiến tôi không xử lý được? Hạ Đông Hải, gia chủ Hạ gia, khẩu khí thật lớn. Ba. Hạ Đông Hải, gan của ông lớn thật đấy. Tôi hạn ông trong vòng 5 phút phải đến, bây giờ đã tròn 10 phút rồi. Ông không những không quỳ xuống xin lỗi, còn dám ăn nói sắc sược với ngài Lâm. Ông thật sự không sợ Hạ gia biến mất khỏi tỉnh Giang sao? Nhan tổng, 3 ngày không gặp nên nhìn bằng con mắt khác rồi. Chúng ta lâu như vậy không gặp, sao cô vẫn cứ như ếch ngồi đáy giếng vậy? Chán sống, đều là người dưới trướng cả. Nhan tổng, cô dựa vào đâu mà nghĩ mình hơn tôi một bậc? Sau lưng cô có Cố gia ở kinh thành đệ nhất đại hạ, trong đại hạ này không ai dám động vào cô. Nhưng bên ngoài đại hạ thì sao? Cái gì? Hạ Đông Hải, anh đúng là ếch ngồi đáy giếng. Cố gia ở kinh thành, đừng nói là ở toàn bộ đại hạ, ngay cả ở toàn bộ Đông Châu cũng là hàng đầu. Ngoại trừ Nhan tổng,
Xem ra là cô đã nghĩ ra rồi. Chị ơi, rốt cuộc họ đang nói ai vậy? Đúng vậy, Tinh Mộng, Đông Châu. Còn có thế gia nào lợi hại hơn Cố gia đại hạ sao? Vương thất Tân Quốc. Lý gia. Không sai, chính là Lý gia Tân Quốc. Trưởng công chúa Tân Quốc, Lý Chi Vi đã cải trang vi hành đến đại hạ. Vừa rồi, tôi chính là đang tiếp đón cô ấy. Công chúa hứa, hạ gia chúng ta chính là đối tác duy nhất của Lý gia ở đại hạ. Đồ nghịch tử, The film was lại đây cho ta. translated and narrated by M Media. Bắt đầu từ hôm nay, người hạ gia tuyệt đối không quỳ người đại hạ. Hạ Đông Hải, anh có biết anh đang nói gì không? Nhan Lạc, cô chẳng qua chỉ là một con cún của Cố gia. Trước đây, hạ gia bọn ta luôn không ra mặt, rụt rè ở tỉnh Giang, nên mới bị các người chèn ép khắp nơi. Nhưng bây giờ, hạ gia bọn ta một bước lên trời, vượt ra khỏi tỉnh Giang, bay lượn trên bầu trời đại hạ. Ngay cả Cố gia ở kinh thành cũng phải nể mặt tôi vài phần, huống chi là cô. Bố nói thật sao? Đồ phế vật, bố cần phải lừa con sao? Nếu nói như vậy, sau này hạ gia chúng ta sẽ ngồi ngang hàng với Cố gia. Trâu bò quá, bố ơi. Thật trâu bò. Lão Hạ, không. Hạ gia, chúng ta đều là bạn cũ, người quen cũ cả. Vừa rồi, tôi bị hai tên khốn này ức hiếp. Anh không thể khoanh tay đứng nhìn được. Sau này, tôi nhất định tôn hạ gia làm người đứng đầu tỉnh Giang. Tôn hạ gia người đứng đầu tỉnh Giang. Lũ các người, thấy gió chợ chiều này đúng là khốn nạn. Công tử, xin ngài cho phép tôi. Thân gửi bởi Lý Chi Vi. Công tử. Công tử. Sợ ngây người rồi chứ gì. Bây giờ nhận thua đã muộn rồi. Lý công chúa ở ngay gần đây. Tôi chỉ cần một cuộc điện thoại, công chúa sẽ dẫn đội vệ sĩ nổi tiếng thế giới báo Vương Hoa đến lấy mạng. Hai người xong đời rồi. Công tử. Công tử, tôi sẽ không cho các người cơ hội trở mình đâu. Đúng vậy, Trần thống lĩnh. Là tôi. Chỗ tôi xảy ra chút chuyện nhỏ. Cái gì? Vậy thì tốt quá. Được, thuộc hạ chờ tin vui. Các người xong đời rồi. Lý công chúa dẫn theo báo Vương Hoa đích thân đến. Công tử, báo Vương Hoa là đội vệ sĩ hàng đầu thế giới, người yếu nhất cũng là cấp bậc tông sư. Xin công tử cho phép tôi triệu các võ sư tông sư ở Triệu Thành đến hộ giá. Đã chuẩn bị sẵn sàng để đón nhận bất ngờ của ta chưa, vị hôn phu thân mến của ta? Lý Chi Vi, công chúa Tân Quốc. Trần Thu Ngọc, thống lĩnh báo Vương Hoa. Thuộc hạ cung nghênh công chúa giá lâm. Nghịch tử, còn ngây ra đó làm gì? Bái kiến công chúa. Mấy em này ngon nghẻ quá nha. So với chị em nhà Vương thì đúng như Cóc Ghẻ và Thiên Nga. Gặp trưởng công chúa Tân Quốc chúng ta, sao các ngươi còn không mau quỳ lại? Hai người các ngươi vì sao không bái? Muốn mất mạng sao? Ta đường đường là Nam Nhi đại hạ, sao lại có lý do quỳ lại công chúa dị tộc? Ngươi Lâm Phàm, ngươi to gan thật đấy, dám vô lễ với công chúa. Trưởng công chúa, hắn chính là kẻ mà ta đã nói, tên ác đồ Lâm Phàm. Cháu cậy thế chủ, dựa vào thế lực của nhà họ Cố ở kinh thành mà làm mưa làm gió ở đây. Vừa nãy còn ức hiếp cả đứa con. Thật thà chất phác của ta, thật là tội không thể tha thứ mà. Anh chính là Lâm Phàm. Đúng vậy. Đại hạ các anh có một câu gọi là đánh chó phải ngó mặt chủ. Anh đã nghe chưa? Cô là một người ngoại bang đến dạy ta tục ngữ đại hạ. Thứ khốn nạn này, hôm nay ta cứ đánh đấy, cô làm gì được ta? Vậy nên Lâm tiên sinh thừa nhận đánh cậu của ta rồi. Dám làm dám chịu. Cậu sao? Ba, cô ta nói con là con cái thằng nghịch tử này có thể làm cậu của công chúa là phúc đức mấy đời nhà con. Con còn không thích sao?
Công chúa, ngài nói đúng. Cha con chúng tôi đều là cẩu của ngài cả. Đúng, công chúa, chúng tôi đều là cẩu của ngài. Hạ Bạch, ngươi thật vô sỉ. Còn tiện nhân, cô mắng ai đấy? Ngươi dám mắng ta? Ta mắng cô thì sao? Bắt đầu từ hôm nay, nhà họ Hạ chúng ta và nhà họ Cố chính là ngồi ngang hàng. Ta nói cho cô biết, ta không chỉ muốn mắng cô, ta còn muốn hai chị em nhà Vương các cô thay phiên nhau đến hầu hạ ta mỗi ngày. 357 là cô, 246 là cô ta. Còn chủ nhật thì cả hai người cùng đến. Vô sỉ, đồ cặn bã, ta muốn hủy hôn với ngươi. Mắng? Các người cũng chỉ có thể mắng ta được một lúc thôi. Nói cho cô biết, sau đó thì ta không chỉ muốn hai người các cô, ta còn muốn cả ba. Cái gì? Ngươi ngay cả ta mà cũng, ngươi cái đồ súc sinh. Ta khinh, đồ già xấu xí kia. Bà cũng không soi gương xem lại mình đi. Ta muốn bà đến nhà ta làm người hầu, bưng trà rót nước cho ta, rửa bồn cầu cho ta. Trời ơi, mẹ không sao chứ? Mẹ, vậy là Lâm tiên sinh thừa nhận đánh cẩu của tôi rồi. Vậy thì dễ rồi, là do anh động tay trước. Người đâu? Dạ, động thủ. Vâng. Lâm Phàm, Nhan Lạc, các người xong đời rồi. Ba, Nhan Lạc này nhìn cũng được đấy. Chúng ta có thể cầu xin công chúa không? Đừng đánh vào mặt. Không được. Công chúa, chuyện gì đang xảy ra vậy? Không phải cô muốn đánh Lâm Phàm với Nhan Lạc sao? Ai cho phép thứ thấp hèn như ông nói chuyện với công chúa? Lên hết cho ta, đánh thẳng vào mặt, đánh cho chúng nó đến cha mẹ cũng không nhận ra. Vâng. Thứ dân hèn mọn, đến người mình đắc tội là ai cũng không biết mà dám ở đây nhận chủ lung tung. Ta nói các ngươi là cẩu, chứ không có nói chủ nhân của các ngươi là ta. Công chúa, ngài có ý gì? Chúng tôi không phải cẩu của ngài, là cẩu của ai chứ? Đương nhiên là của Lâm tiên sinh rồi. Lâm tiên sinh, anh thấy món quà gặp mặt này của tôi có vừa ý không? Cái gì? Đường là trưởng công chúa Tân Quốc lại đi tặng quà cho Lâm Phàm. Quan hệ của họ là gì? Chị biết không? Bất ngờ mà cô nói là chỉ bọn họ sao? Vậy ra cô cố ý làm cho Hạ Đông Hải hiểu lầm, để cho ông ta tưởng rằng đã dựa vào được ngọn núi lớn là cô. Thật ra cô là muốn để cho bọn họ trước mặt tôi phải ngã xuống tận đáy vực. Chính là vậy, Lâm tiên sinh quả nhiên thông minh. Tại sao cô lại làm như vậy? Bởi vì bọn họ mạo phạm anh. Anh là vị hôn phu của tôi. Bọn họ mạo phạm anh cũng như là mạo phạm tôi. Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Dạ, thuộc hạ tham kiến phò mã. Phò mã? Cái này Ba điên rồi. Đau không? Ba hỏi con có đau không? Đau là thật sự xong rồi. Nhà họ Hạ chúng ta xong rồi. Nhà họ Hạ chúng ta đắc tội với phò mã Tân Quốc. Mấy chục năm cơ nghiệp cứ như vậy mà hủy trong tay tôi rồi. Ba ơi, tỉnh lại đi ba. Lâm Phàm là phò mã Tân Quốc. Chị biết không? Tôi làm sao mà biết được? Hiểu rồi. Tất cả mọi chuyện đều hiểu rồi. Chỗ dựa của Lâm Phàm hóa ra không phải là Cố gia ở Kinh Thành, mà là Tân Quốc. Tôi thật là có mắt như mù, vậy mà lại đắc tội với phò mã Tân Quốc. Công chúa, tôi bàng mẫu mất mạng không đáng tiếc. Tôi nguyện dâng tất cả gia tài lang bạt ngoài đường, chỉ cầu con cháu nhà họ Bàng tôi xin hãy tha một con đường sống. Công chúa, tất cả do phò mã ra quyết định. Phò mã, xin khai ân. Phò mã có phẩm hạnh đoan chính, sẽ sống. Cảm ơn phò mã. Cảm ơn công chúa. Ba tôi bây giờ không mất mạng, cũng chỉ còn nửa cái mạng, coi như là chuộc tội rồi. Lão cẩu Bàng kia có thể đi, vậy có phải cũng có thể thả tôi đi không? Cậu có thể đi. Cảm ơn phò mã ra. Cảm ơn công chúa. Đây là ý gì? Cậu có thể đi, nhưng điểm đến của cậu là địa ngục. Cái gì? Làm gì vậy? Ba, cứu con với. Ba.
Tiện cho tôi mượn lời một chút được không? Đương nhiên. Phò mã xin dẫn đường. Khó trách. Khó trách cái gì? Khó trách anh đồng ý ly hôn dứt khoát như vậy, còn tiện tay ném luôn 30 triệu tiền bồi thường. Hôm nay còn chạy đến đây để làm trò hề. Thì ra là câu dẫn được công chúa Tân Quốc. Lâm Phàm, anh lên hương hóa Phượng Hoàng rồi. Thật là giỏi. Tôi không có câu dẫn ai cả. The film was Tôi không thẹn với lương tâm. translated and Ngược lại là cô. narrated by M. Từ khi nào trong đầu cô toàn là cậu cố kia vậy? Không thẹn với lương tâm. 3 năm này, anh ăn của tôi, ở chỗ của tôi, dùng của tôi. Tôi đối với anh mới là không thẹn với lương tâm. Anh có biết 3 năm nay, trong những ngày tăm tối, đều là cậu cố ở bên cạnh tôi, cùng nhau vượt qua không? Tôi thích anh ấy, là điều dễ hiểu. Tôi không giống anh. Anh vì tiếp tục ăn bám, công khai ngoại tình. Cho dù anh là phò mã của công chúa Tân Quốc thì sao, cũng không thay đổi được sự thật là anh láo xược. Phò mã không cần chúng ta làm thay. Đây là đạo làm vợ. Sau này không được vượt quá giới hạn nữa, hiểu không? Dạ. Vương Tinh Mộng. Tôi không còn gì để nói với cô. Lâm Phàm, anh đứng lại. Tôi nói cho anh biết, những ngày tháng tốt đẹp mà anh ảo tưởng sẽ có một ngày biến mất thôi. Anh chỉ có giống như tôi, nỗ lực dựa vào chính mình mà có được tất cả, anh mới có thể vững chắc, nắm giữ. Thật là một người đàn bà ngốc nghếch chính hiệu. Sẽ có một ngày, cô sẽ hối hận. Vương lão thái quân, bà nội. Bà nội, bà thế nào rồi? Lâm Phàm, anh đến đây làm gì? Lâm Phàm, Vương Tiểu Mẫn, chị họ, đồ lòng lang dạ sói nhà cậu, cậu lại dám đến đây? Tinh Mộng, Tinh Vũ, đừng sợ, có chị họ ở đây. Chị họ nhất định làm chủ cho các em. Các người đừng quên, anh rể của các người đang làm gì? Lâm Phàm, nếu anh biết điều, mau cút khỏi đây. Anh rể của bọn tôi là cốt cán của thủ dạ nhân, dưới trướng dạ hoàng. Thưa bà, cháu hiểu ý bà rồi. Bà yên tâm, cháu sẽ không để bà mất mạng đâu. Lâm Phàm, rốt cuộc anh muốn làm gì? Lâm Phàm, đồ khốn nạn nhà cậu, uổng công bà nội thương cậu như vậy. Bà ấy bây giờ đang nguy kịch, cậu còn muốn loạn châm vào người bà ấy. Cậu đúng là đồ súc sinh. Câm miệng hết cho tôi. Tinh Mộng, em xem thái độ của nó kia, mau gọi bảo vệ đến đây, đuổi cái tên lòng lang dạ sói này đi cho khuất mắt. Dương Vĩ Lạc, Tinh Mộng, vị này là Tạ Thần Y. Ông ấy theo học Dạ Hoàng đại nhân, người y võ song tuyệt đó. Có Tạ Thần Y ra tay, lần này bà nội nhất định có thể gặp dữ hóa lành. Viện trưởng Dương quá lời rồi. Tôi với Dạ Hoàng đại nhân chỉ có duyên gặp mặt một lần, được ông ấy chỉ điểm vài câu mà thôi. Ông ấy râu tóc bạc phơ, mặt mày hồng hào, nhìn là biết nhân vật thần tiên rồi. Tôi phúc phận không đủ, không có tư cách làm đồ đệ của ông ấy. Tạ Thần Y khiêm tốn rồi. Cảm ơn anh, Dương Vĩ Lạc. Không hổ danh là viện trưởng trẻ tuổi nhất. Cái nhân mạch, cái thủ đoạn này so với mấy loại rác rưởi kia mạnh hơn nhiều. Các người quá lời rồi. Tôi với Tinh Mộng là quan hệ gì chứ? Nói lời cảm ơn thì khách sáo quá. Lâm Phàm, Tạ Thần Y đã đến rồi, anh mau tránh ra đi. Mấy làng băm giang hồ cầm 2 cây ngân châm mà dám đến bệnh viện lớn lở bịp, thật là nực cười. Dương Vĩ Lạc, đừng để ý đến anh ta, cứu bà nội trước đã. Xin mời Tạ Thần Y ra tay. Dừng tay. Đồ khốn, cậu có biết cậu vừa suýt chút nữa hại người không hả? Người suýt chút nữa hại người là ông, chứ không phải tôi. Lâm Phàm, câm miệng cho tôi. Nếu anh thực sự quan tâm bà nội thì đừng có cản trở Tạ Thần Y chữa bệnh. Nếu bà nội có mệnh hệ gì, tôi nhất định sẽ không tha cho anh. Xin các vị quản lý cho tốt những người không liên quan, bằng không quấy rầy lão phu chữa bệnh, hậu quả tự gánh chịu. Lâm Phàm, rốt cuộc anh muốn làm gì? Tôi không thể trơ mắt nhìn các người hại mất mạng bà nội.
Tốt lắm. Tốt lắm. Tinh Mộng, nếu bà cụ bị Lâm Phàm hại mất mạng trên giường bệnh của bệnh viện chúng tôi, dù là trách nhiệm của anh ta, nhưng các người phải cho tôi một lời giải thích. Tạ Thần Y, Dương Vĩ Lạc, các người yên tâm, tôi nhất định sẽ cho các người một lời giải thích. Đồ khốn nạn nhà cậu. Cậu chỉ muốn hại mất mạng bà cụ thôi, mưu đồ chiếm đoạt di sản của bà ấy, có đúng không? Tinh Mộng, Tinh Vũ sợ cậu, tôi thì không sợ. Tôi sẽ bảo chồng tôi lấy mạng cậu. Tạ Thần Y, anh không sao chứ? Thành công rồi. Diễn còn ra dáng phết nhỉ. Tôi còn phải kiện anh tội hành hung, kiện cho anh mất mạng. Anh cứ chờ mà ngồi tù đi. Lâm Phàm, cậu được lắm. Cậu lại dám đánh tôi, hôm nay tôi với cậu chưa xong đâu. Cô, lại đây. Bà ơi, bà tỉnh rồi. Tiểu Mẫn, cô, qua đây. Bà ơi, cuối cùng bà cũng tỉnh rồi. Bà có gì dặn dò, cháu đang nghe đây. Lại gần một chút. Bà ơi, sao bà đánh cháu? Cháu có đắc tội gì với bà đâu. Đúng vậy bà ơi, sao bà lại đánh cô ấy? Vừa nãy tôi chưa mất mạng. Có phải khiến các người thất vọng rồi không? Bà ơi, bà oan cho chúng cháu rồi. Sao chúng cháu có thể nghĩ như vậy được chứ? Không phải nghĩ như vậy. Vừa nãy Tiểu Phàm chữa bệnh cho tôi. Từng người các người không giúp thì thôi đi, còn hết lần này đến lần khác cản trở. Có phải muốn tôi mất mạng sớm đúng không? Sao chúng cháu biết được? Anh ấy thật sự đã chữa khỏi cho bà rồi. Dạ đúng đó bà. Chúng cháu cũng sợ anh ta ra tay bừa bãi, sợ làm chậm trễ bệnh tình của bà đó, ra tay bừa bãi. Tinh Mộng, Tiểu Phàm là chồng của con. Ngay cả việc thằng bé có y thuật cao siêu như vậy con cũng không biết. Con làm vợ kiểu gì vậy? Bà ơi, bà hiểu lầm rồi. Người chữa khỏi cho bà là Tạ Thần Y, không phải Lâm Phàm. Viện trưởng Dương nói không sai. Một thằng nhóc như nó có được mấy phần công lực. Nếu không phải vừa nãy tôi vận công từ xa, sao bà có thể hồi sinh được chứ? Nếu tôi là anh, bây giờ sẽ không đứng đây khoác lác, mà ngoan ngoãn nằm xuống để tránh độc tử, tránh bản thân mất không được tử tế. Anh có ý gì? Trong vòng 3 phút anh chắc chắn sẽ mất mạng. Đừng trách tôi không báo trước. Thật là vô lý. Thằng nhóc này quá ngông cuồng. Tạ Thần Y, ngài bớt giận, ngài đừng chấp nhặt với kẻ nhà quê. Tinh Mộng, tiễn khách. Ồn ào quá, làm phiền tôi thanh tịnh. Dương Vĩ Lạc, Tạ Thần Y, cảm ơn hai người. Hôm khác tôi nhất định sẽ mở tiệc cảm ơn hai vị. Tinh Mộng, chúng ta là bạn bè. Có chuyện gì cô cứ liên lạc với tôi bất cứ lúc nào. Tạ Thần Y, ngài sao vậy? Vừa nãy Lâm Phàm nói trong vòng 3 phút sẽ mất mạng, chẳng lẽ là... Tạ Thần Y, mạch tượng của ngài rất loạn. Ăn nói hàm hồ. Tôi chỉ là hơi hoảng hốt thôi. Chờ một chút. Tạ Thần Y, người đâu? Thật xui xẻo. Mau chóng khiêng cái xác này đi cho tôi, gọi cấp cứu. Tinh Mộng, con lại đây. Bà nội. Bà nội ơi, bà đang làm gì vậy? Cái tát này là tôi đánh thay Tiểu Phàm. Lúc trước, chuyện hôn sự của con và Tiểu Phàm là do một tay tôi vun vén. Tiểu Phàm nó tuyệt đối không phải là vật trong ao. Con mắt mù không thấy cũng thôi đi, con còn đối xử khắc nghiệt với nó như vậy. Tôi thật sự thấy áy náy trong lòng. Bà nội, con... Thôi được rồi, con cháu tự có phúc của con cháu.
Tôi nói hết lời rồi, còn tự mà liệu lấy. Cố Vũ, anh trai thân mến của tôi, anh xem tôi đang ở đâu thế này. Chị dâu của tôi thật khiến người ta yêu thương mà. Chẳng trách có thể khiến anh trai mê muội đến thần hồn điên đảo. Em gái của chị dâu cũng không hề kém cạnh nha, có thể gọi là tuyệt đại gia nhân đó. Cố Vũ, đừng úp mở nữa. Nói đi, cậu muốn gì? Rất đơn giản thôi. 1 tiếng nữa đến biệt viện nhà họ Cố. Anh đến thì còn cơ hội cứu họ. Anh mà không đến, hai mỹ nhân tuyệt sắc này, tôi và anh em của tôi e là không nỡ bỏ qua đâu. Cậu cũng biết đấy, Vương Tinh Mộng chỉ là vợ cũ của tôi. Tôi và người nhà họ Vương đã không còn một chút quan hệ nào. Cậu lấy cô ta ra uy hiếp tôi, có phải là nghĩ quá đẹp rồi không? Nghĩ đẹp hay không, không quan trọng. Tôi chỉ là thử một chút thôi. Thất bại rồi, tôi vẫn có thể hưởng thụ hai mỹ nhân tuyệt sắc, thân thể trẻ trung. Biết đâu lần này thành công. Được rồi, anh trai yêu quý của tôi. Bây giờ là 12 giờ đêm. Chúng ta 1 giờ sáng gặp nhau ở biệt viện nhà họ Cố. Nhất định phải đến đấy. Công tử, ngài đi một mình nguy hiểm lắm. Ta không đồng ý. Biệt viện nhà họ Cố được xây trên đỉnh núi, ở vị trí cao nhìn xuống, tầm nhìn rộng mở. Đại đội nhân mã muốn lên núi, căn bản không thể qua mắt được người trên núi. Ta nhất định phải đi một mình tới đó. Công tử, công phu của ta tuy không bằng ngài, nhưng cứu 2 người thì đủ sức. Phúc bá, ta đã quyết rồi. Ngươi ở dưới núi chờ đi. Một khi thấy tín hiệu của ta, lập tức dẫn người công lên đỉnh núi. Công tử, đây là mệnh lệnh. The Vâng. film was translated and narrated by M Media. Đúng là hai mỹ nhân, chỉ có thể ngắm chứ không thể động vào. Tiếp thật, đây là người thiếu gia để ý. Ngươi không sợ mất mạng sao mà dám động hả? Ta nói lão Lục này, ở đây chỉ có hai chúng ta. Ngươi không nói, ta không nói thì còn ai biết? Trời ơi, cái tên này mất giới hoa mẫu đơn, làm quỷ cũng phong lưu. Các ngươi không cần phải sợ, ta sẽ rất dịu dàng thôi. Chỉ cần các ngươi ngoan ngoãn phục tùng, ta bảo đảm sẽ không làm đau các ngươi. Nhưng nếu các ngươi không nghe lời, vậy thì đừng trách ta. Cố công tử, ta biết ngay mà Cố công tử, huynh sẽ không bỏ mặc ta đâu. Bây giờ không phải lúc nói chuyện, mau ra ngoài đi. Đi mau, đi theo ta. Mau bắt lấy hắn, tự nhiên chạy rồi. Các cô mau đi đi, ta cản người phía sau. Tỷ, không sao chứ, tỷ đừng làm muội sợ. Tỷ, tỷ ơi, tỷ không sao chứ, tỷ đừng làm muội sợ. Cố công tử, ta sắp mất mạng rồi. Trước khi mất mạng, ta còn có một thỉnh cầu. Ta có thể tháo mặt nạ của huynh ra, nhìn dung mạo thật của huynh được không? Được. Thiếu gia có lạnh, không giữ được người thì mang đầu đến gặp. Nơi này không nên ở lâu, chúng ta mau đi thôi. Tỷ ơi, tỷ tỉnh lại đi. Tỷ đừng ngủ mà. Tỷ tỉnh lại đi. Không cần lo lắng, tỷ của cô tạm thời không nguy hiểm đến tính mạng. Đa tạ Cố công tử, đại ân đại đức của ngài, ta không biết lấy gì báo đáp. Đừng nói nhiều nữa, mau đưa tỷ của cô đến bệnh viện. Được. Cố Vũ, chiêu của ngươi dùng hết rồi chứ? Bây giờ đến lượt ta rồi. Lâm Phàm, anh tới đây làm gì? Anh là muốn xem chị tôi thảm đến mức nào sao? Vương gia các người ác độc, ta khinh thường giải thích với các người.
Ta muốn đi xem cô ấy. Cho huynh ăn bánh kem, bên trên có kem tươi, ăn ngon lắm đó. Huynh ăn từ từ thôi, sau này ta mỗi ngày đều cho huynh. Nàng cứu mạng ta. Ta Lâm Phàm từ trước đến nay không vong ân phụ nghĩa. Phúc bá, bảo 12 phó thống lĩnh thủ dạ nhân lại đây, vì ta hộ giá. Vâng. Hoang đường, phó thống lĩnh thủ dạ nhân kinh thành đều gánh trên vai trọng trách, sao có thể vì một câu nói của ngươi mà chạy tới? Đừng tưởng rằng Phúc bá tôn kính ngươi, ngươi có thể đối với thủ dạ nhân chúng ta muốn làm gì thì làm. Chúng ta đều là những hán tử có khí phách, lấy dạ hoàng làm tôn, lấy gia quốc làm đầu. Ta không nhớ thủ dạ nhân dạy ngươi nhiều lời vô nghĩa, khoác lác như vậy. Thủ dạ nhân nếu ngay cả một gia đình nhỏ cũng không bảo vệ được, còn nói gì đến quốc gia, bảo vệ hàng ngàn hàng vạn đại gia đình. Ngươi nói chuyện thật hay, nhưng ngươi không có quyền này, Phúc bá cũng không có. Gỗ mục không thể đục được, ta không có, Phúc bá không có. Vậy thì lệnh bài này chắc là có chứ. Bác sĩ, đưa tôi đi chuẩn bị phẫu thuật. Phi thiên kim long lạnh, người giữ lệnh bài này. Như gặp mặt dạ hoàng, như gặp mặt dạ hoàng. Hàn Phong, còn ngẩn người ra đó làm gì? Dạ, phó thống lĩnh kinh thành. Hàn Phong báo cáo, thể sống mất mạng bảo vệ dạ hoàng. Cái này rốt cuộc là tình huống gì vậy? Lâm Phàm, rốt cuộc anh là ai? Tinh Mộng, cô sẽ khỏe lại thôi. Con bị làm sao vậy? Con gái con vừa suýt mất mạng đó. Con không biết, nếu không phải nhờ anh rể của con, thật ra mọi công lao đều thuộc về Dương Vĩ Lạc. Tôi vẫn còn có chuyện quan trọng trong người, xin cáo từ. Cô về nhà với tôi. Là anh đã cứu em. Tinh Mộng, anh cứu em là điều đương nhiên. Đúng, viện trưởng Dương vì cứu con đã phải đánh đổi nửa cái mạng của mình đó. Máu chảy trong người con bây giờ là của anh ấy. Cái gì? Dương Vĩ Lạc, sao anh lại làm như vậy? Đồ ngốc, chuyện này con còn không nhìn ra sao? Rõ ràng là anh ta thích con đó. Dương Vĩ Lạc, cảm ơn anh. Anh muốn cảm ơn em. Tinh Mộng, cảm ơn trời cao cho anh có một cơ hội vì em mà cống hiến. Thật là ghê tởm. Dì ơi, dì nhàn nhã thật đấy. Đều là do Vũ Nhi con quản lý gia tộc tốt, dì mới có thể nhàn nhã như vậy. Vũ Nhi mau ngồi đi, dì bóc quýt cho con ăn nhé. Mộng Quyên, cố gia con bây giờ đã gần như tuyệt vọng rồi. Dì là ngốc thật hay giả ngốc vậy? Dì tưởng rằng những ngày tháng nhàn nhã này còn có thể kéo dài được mấy ngày nữa. Vũ Nhi, con nói đùa rồi. Chẳng phải con đã liên lạc được với dạ hoàng nổi tiếng kia rồi sao? Có hắn ra tay giúp đỡ, khó khăn gì cũng sẽ qua thôi. Đúng vậy, con đã liên lạc được với dạ hoàng rồi. Để hắn ta ra tay, con đã dùng gần hết chút gia sản cuối cùng của cố gia. Vậy dì có muốn biết dạ hoàng này rốt cuộc là ai không? Dì là một người đàn bà, biết dạ hoàng để làm gì? Dạ hoàng này chính là đứa con trai ngoan của dì đó, Lâm Phàm. Phàm Nhi, không thể nào. Hắn chỉ là một kẻ vô gia cư đáng thương. Sao hắn có thể có năng lực lớn đến vậy? Kẻ vô gia cư đáng thương. Mộng Quyên, dì là đồ đàn bà ngu ngốc. Dì cũng đánh giá thấp con trai mình quá đấy. Đẩy nhà họ Cố chúng ta đến bước đường này hôm nay cũng là nó. Hắn đã tỉ mỉ lên kế hoạch. Hai thân phận Cố công tử và Diệp Phàm tất cả là vì ngày hôm nay. Xoay ta như trong chóng, khiến ta như một kẻ ngốc, khiến ta tuyệt vọng, rồi nhìn thấy hy vọng, sau đó lại tuyệt vọng gấp bội. Hắn là dạ hoàng. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hắn vốn chỉ là một đứa trẻ mồ côi không nhà, không tiền không thế. Sao có thể có thành tựu lớn đến vậy? Có phải rất khó chấp nhận không? Lúc đầu gì vì theo đuổi vinh hoa phú quý mà bỏ chồng bỏ con,
Bây giờ xem ra, quyết định này thật nực cười biết bao. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Ta sẽ đi cầu xin Phàm Nhi ngay. Cầu xin nó đừng đối phó nhà họ Cố. Dì cũng đánh giá quá cao vị trí của dì trong lòng nó rồi đấy. Sẽ không đâu. Ta là mẹ của Phàm Nhi. Nó sẽ không thể không nghe lời ta. Nó rất tôn trọng ta. Được rồi, dì đừng an ủi bản thân nữa. Chỉ cần dì trong lòng nó còn có một chút xíu vị trí, ta đã sớm bắt dì đi uy hiếp nó rồi. Còn cần phải đợi đến bây giờ sao? Phàm Nhi, mẹ sai rồi. Mẹ thật sự sai rồi. Tham kiến Dạ Hoàng. Đứng lên hết đi. Ngồi đi. Không cần đâu. Ta và ngươi không có gì để nói chuyện cả. Nếu là người khác nói với ta những lời này, có lẽ bây giờ đã không còn rồi. Nhưng người nói chuyện với ta là huynh. Ta phục. Có thể nghe được một chữ phục từ miệng ngươi, thật khiến ta bất ngờ đấy. Người sắp mất mạng, lời nói cũng thiện. Cả đời này ta đấu không lại huynh. Còn nhớ cái này không? Cả đời này không thể khiến huynh uống. Ta chịu thua. Nếu có kiếp sau, ta vẫn sẽ đấu với huynh. Công tử, mẫu thân của ngài muốn gặp ngài, không gặp. Lâm Phàm ta là trẻ mồ côi, phụ thân mất sớm, mẫu thân mất tích. Cô sắp xếp đi. Buổi chiều chúng ta về tỉnh Giang. Vâng. Phàm Nhi, mẹ sai rồi. Xin con tha thứ cho mẹ một lần, có được không? Phàm Nhi. Phàm Nhi. Cố tiên sinh, thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Có lẽ hắn chỉ là một hồi ức đẹp đẽ thôi nhỉ. Tinh Mộng, anh yêu em, gả cho anh được không? Chị, xem ra chị thật sự đã hồi phục rất tốt. Sắc mặt cũng ngày càng tốt hơn. Đều nhờ có Dương Vĩ Lạc. Anh ấy chăm sóc tôi, chăm sóc đặc biệt tốt. Trước đây, Lâm Phàm chăm sóc chị cũng rất tốt, cũng chưa thấy chị như vậy bao giờ. Nhắc tới Lâm Phàm, lúc tôi hôn mê, tôi luôn nghĩ đến anh ấy. Tôi luôn cảm thấy có một chuyện vô cùng có liên quan đến anh ấy. Cái gì? Chuyện gì? Chẳng lẽ chị đã nhận ra người cứu chị ấy thật ra là Lâm Phàm, không phải Dương Vĩ Lạc? Tinh Vũ, giúp tôi với Tinh Vũ. Cố công tử cũng được, Dạ Hoàng cũng được. Đều nên về hưu rồi. Cô đến đây làm gì? Dạ Hoàng đại nhân, không mời tôi vào ngồi sao? Không cần. Tôi với cô không có gì để nói cả. Bây giờ cô đã biết tôi là Dạ Hoàng, muốn đến định bợ tôi, đã muộn rồi. Anh không chào đón tôi, vậy còn chị tôi thì sao? Ý cô là gì? Đây là chị ấy bảo tôi đưa cho anh. Đây là... Chuyện đầu tiên chị tôi làm sau khi tỉnh lại chính là nhờ người làm thủ tục lấy giấy ly hôn, bảo tôi mang đến. Bây giờ hai người chính thức ly hôn, đường ai nấy đi. Cái mặt nạ này, cho tôi xem cái mặt nạ đó đi. Không cho tôi xem đi. Xem thì sao? Vương Tinh Vũ, đây là nhà tôi, không phải vương gia, không phải nơi cô làm loạn. Cái mặt nạ đó là Cố công tử. Anh là Cố công tử, đúng không? Cô nghĩ nhiều rồi. Tôi không phải Cố công tử gì cả. Tôi là Dạ Hoàng. Anh nói dối. Anh chính là Cố công tử. Nhật Dạ Song Hoàng của đại hạ là cùng một người, hay cho thằng con rể nhỏ bé của nhà họ Vương? Nếu để mẹ tôi, chị tôi biết được, họ sẽ suy sụp đến mức nào chứ?
Cô đi đi. Không có gì để nói nữa rồi. Cuối cùng tôi cũng hiểu ra rồi. Tại sao Cố công tử và nhà họ Vương không quen biết nhau, mà lại hết lần này đến lần khác giúp đỡ chúng tôi? Tại sao Nhan Lạc, Trịnh Thiên Hùng địa vị cao như vậy lại tôn kính anh đến thế? Nực cười. Chị tôi còn luôn cho rằng đó là do năng lực của chị ấy và cơ duyên. Lâm Phàm, anh còn yêu chị tôi không? Không yêu. Nếu anh không yêu chị tôi nữa, có thể nghe tôi nói một chuyện nhỏ được không? Đặc biệt nhỏ. Không được. Chuyện đã qua rồi. Vương Tinh Vũ, cô nên đi rồi. Không, tôi không đi. Tôi không đi. Vương Tinh Vũ, đừng ép tôi động tay. Vương Tinh Vũ, cô ra đây. Đừng ép tôi phá cửa. Lâm Phàm, là anh ép tôi đấy. Vương Tinh Vũ, cô phát điên cái gì? Đây chính là bằng chứng anh xâm phạm tôi. Nếu anh dám đuổi tôi đi, tôi sẽ gửi cho cả thế giới xem. Còn có cả vị hôn thê công chúa của anh nữa. Vương tiểu thư, tìm tôi có việc gì? Công chúa, cô thấy rồi đấy. Lâm Phàm hắn có ý đồ bất chính với tôi. Loại đàn ông như vậy cô giữ lại làm gì? Đàn ông 5 thê 7 thiếp vốn là chuyện thường. Chỉ cần bổn công chúa vững vàng ngồi ở vị trí chính cung, cho dù Lâm tiên sinh mở miệng muốn trần thống lĩnh nhà chúng tôi cũng không có lời nào khác. Cô, người đàn bà này thật là cổ hủ. Vương Tinh Vũ, hôm nay cô làm loạn đủ chưa? Mời cô lập tức rời đi. Lâm Phàm, chẳng lẽ anh không muốn biết vì sao tôi luôn hãm hại anh, vì sao luôn xúi giục anh và chị tôi ly hôn? Đoạn tuyệt quan hệ sao? Là do cô ghét tôi. Tôi ghét anh. Tôi thật sự ghét anh. Anh, tên khốn kiếp này, đồ ngốc đồ đần. Chị tôi chỉ yêu cái danh hào nhoáng. Anh căn bản không biết ai mới là người thật sự yêu anh. Lâm tiên sinh, không đuổi theo sao? Hôm nay đến vốn là muốn bản hôn sự của chúng ta. Xem ra tôi đến không đúng lúc rồi. Vậy tôi xin cáo từ trước. Cái con Vương Tinh Vũ này thật là càng ngày càng cổ quái. Đây không phải đồ nhà tôi. Chẳng lẽ là Vương Tinh Vũ để quên? Thì ra lúc đó Nhan Lạc nói là chuyện này. Công tử, tôi phát hiện Vương Tinh Vũ có chút cổ quái. Vương Tinh Vũ, cô ta lại có âm mưu gì nữa đây? Thuộc hạ phát hiện Vương Tinh Vũ vào 2 tuần trước đã lén lút mua một căn nhà, nhưng tên trên giấy chứng nhận nhà đất không phải người nhà họ Vương, cũng không phải Hạ Bách. Cô ta vậy mà mua nhà tặng người. Chơi lớn vậy. Cho ai vậy? Vẫn còn đang điều tra. Thôi vậy, chuyện của Vương Tinh Vũ không liên quan đến tôi. Căn nhà Vương Tinh Vũ lén mua là cho tôi. Vì sao? Tỷ xem anh ấy, thật đáng thương. Có phải anh ấy đói rồi không? Chúng ta mau đi chơi đi. Đừng để ý đến anh ta, nhìn anh ta dơ bẩn quá. Tiểu Vũ, em muốn chơi với anh ấy sao? Vậy thì chị sẽ giúp em đi hỏi anh ấy. Anh làm sao vậy? Đói lắm hả? Anh ấy chắc chắn là đói rồi. Tỷ, đây là bánh ngọt của em. Tỷ cho anh ấy ăn đi. Nói với anh ấy, nếu anh ấy thích ăn, em mỗi ngày đều cho anh ấy ăn. Lâm Phàm, anh vĩnh viễn sẽ không biết người hồi nhỏ đưa bánh ngọt cho anh ăn thật ra là tôi. Thật đúng là trái đất nhỏ bé mà. Lâm Phàm, đã lâu không gặp. Ngày mai là hôn lễ của tôi và Tinh Mộng, nhớ phải đến đấy. Xin lỗi, tôi không hứng thú. Lạc ca, sao anh lại mời anh ta đến? Tôi không muốn nhìn thấy người này. Tôi muốn cảm ơn anh ta. Nếu không có anh ta, làm sao tôi có thể cưới được Tinh Mộng em?
Dương Vĩ Lạc, tuy anh cưới Tinh Mộng làm vợ, nhưng anh còn có khả năng là một người chồng đúng nghĩa không? Lâm Phàm, anh yên tâm, đám cưới ngày mai tôi sẽ không đến đâu, nhưng quà sẽ đến. Kính thưa quý vị khách quý và bạn bè, cảm ơn mọi người đã bớt chút thời gian quý báu đến tham dự hôn lễ của chúng tôi. Vô cùng cảm kích. Nhưng người mà tôi muốn cảm kích nhất, tên anh ấy là Lâm Phàm, là chồng cũ của Tinh Mộng. Hôm nay anh ấy không đến, nên tôi quyết định gọi điện thoại cho anh ấy. Chuyện gì? Lâm Phàm, tôi muốn cảm ơn anh. Nếu không có anh, ngốc nghếch hèn hạ, tôi còn lâu mới cưới được người vợ xinh đẹp như vậy. Tinh Mộng, em cũng nói vài câu đi. Lâm Phàm, tôi muốn cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã không làm nên trò trống gì. Nếu không có anh, tôi cũng sẽ không biết ai mới là người thật lòng thích tôi. Vương Tinh Mộng, sao chị có thể nói như vậy? Chị có tư cách gì mà nói như vậy? Tinh Vũ. Vương Tinh Vũ, em nổi điên cái gì vậy? Tinh Vũ, hôm nay là ngày vui của chị con. Làm gì vậy? Mau xuống đây. Con không muốn làm gì cả, nhưng con thật sự không nhịn được nữa rồi. Vương Tinh Mộng, chị là người phụ nữ ngốc nghếch nhất trên đời. Tinh Vũ, rốt cuộc chị đã đắc tội gì với em? Sao em lại nói chị như vậy? Chị không có đắc tội với em, nhưng chị đã làm tổn thương sâu sắc một người mà chị không nên làm tổn thương nhất. Chị có được thứ mà em hằng mơ ước, nhưng lại không biết trân trọng. Tinh Vũ, hôm nay trước mặt bao nhiêu người như vậy, em nói rõ ràng cho chị nghe xem, rốt cuộc chị đã làm tổn thương ai? Nói rõ ràng. Được. Chị có biết ai đã cứu mạng chị không? Mạng của tôi không phải là Dương Vĩ Lạc cứu sao? Dương Vĩ Lạc, anh ta chỉ là một kẻ vô dụng. Anh ta có bản lĩnh gì mà thay máu cho chị? Người có bản lĩnh thay máu nhất trên đời chính là Dạ Hoàng, mà Dạ Hoàng lại chính là người chồng cũ mà chị coi thường nhất, Lâm Phàm. Cái gì? Vương Tinh Mộng, máu chảy trong người chị đều là của người chồng cũ mà vừa nãy chị mắng thậm tệ đấy. Anh ấy đã cho chị nửa cái mạng, chị lại cho anh ấy sự sỉ nhục vô tận. Dương Vĩ Lạc, Dương Vĩ Lạc, anh nói cho em biết, những gì cô ấy nói có phải là thật không? Anh nói đi chứ. Cái này, chị đừng vội khóc, chị còn phải khóc nhiều đấy. Chuyện thứ hai cũng là thứ chị để tâm nhất. Chị biết Cố công tử đã đi đâu không? Khi tôi khỏi bệnh, tôi đã cố gắng liên lạc với anh ấy, nhưng số của anh ấy báo đã ngừng hoạt động. Em có biết anh ấy ở đâu không? Đương nhiên là tôi biết, nhưng không cần tôi phải nói. Cố công tử hôm nay vốn dĩ cũng là muốn nói cho chị biết sự thật. Làm phiền mang sính lễ mà Lâm Phàm tặng cho chị tôi lên đây. Chị xem đi, đây chính là người mà chị hằng mong nhớ. Cố công tử tặng cho chị làm quà cưới đấy. Cái này, đây đều là những bộ quần áo trước đây tôi mua cho Lâm Phàm mà. Chẳng lẽ nói không sai, Cố công tử chính là Lâm Phàm? Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Chuyện gì khác tôi cũng có thể tin, chỉ có chuyện này là không thể. Không có gì là tuyệt đối không thể cả. Dùng cái đầu ngu ngốc của chị mà suy nghĩ kỹ đi. Chị và Cố công tử vốn không quen biết, tại sao anh ta hết lần này đến lần khác giúp đỡ chị? Diêm Vương sống nhàn lạc, tại sao luôn đi theo bên cạnh Lâm Phàm? Còn chị, khi gặp Cố công tử, chưa từng nghĩ thân hình và giọng nói của anh ta quen thuộc đến mức nào sao? Tôi không tin. Vương Tinh Mộng, chị vẫn không chịu đối mặt với hiện thực sao? Nếu Cố công tử không phải là Lâm Phàm, tại sao anh ta phải mạo hiểm tính mạng đến Cố gia biệt viện cứu chị và tôi? Tại sao anh ta phải luôn đeo mặt nạ? Tại sao? Tại sao anh lại giấu tôi? Tại sao? Tại sao hả? Bởi vì chị chê nghèo yêu giàu, bởi vì chị tự cho mình là cao hơn người khác, bởi vì chị muốn leo lên giới thượng lưu. Chị chưa bao giờ biết yêu người khác, chị yêu một cái danh hão bóng bẩy. Kết quả thì sao? Kết quả là chị vì tham vàng bỏ ngãi, bỏ lỡ song hoàng rực rỡ nhất của đại hạ. Chị đáng đời.
Lâm Phàm, tôi sai rồi, Lâm Phàm. Lâm Phàm, anh ở đâu? Tôi thật sự sai rồi. Đừng giãy giụa nữa. Tất cả đều không thể cứu vãn được nữa rồi. Tại sao, Vương Tinh Vũ? Tại sao em lại nói cho tôi biết những điều này vào hôm nay? Bởi vì tôi yêu anh ấy. Từ lần đầu tiên nhìn thấy anh ấy, khi còn nhỏ, tôi đã yêu anh ấy rồi. Rõ ràng là tôi đã cứu anh ấy trước. Là tôi bảo cô đưa đồ ăn cho anh ấy. Tại sao anh ấy lại yêu cô? Không công bằng. Vương Tinh Mộng, cả đời này, chị hãy cùng tôi sống trong đau khổ đi. Lâm Phàm. Lâm Phàm ơi.